Bỗng một ngày cô gái này cảm thấy người bạn mập mờ của mình vô cùng kỳ lạ. Anh vốn là một người bên ngoài lạnh lùng bên trong nhiều tiền, nhưng ngày hôm nay anh bỗng ấm áp dịu dàng một cách lạ thường. Anh mang lại cho cô cảm giác được chăm sóc chở che như anh của một năm trước, vừa thân quen vừa xa lạ vô cùng. Sáng hôm sau khi vừa thức giấc, nhân cách chính của anh cũng bừng tỉnh. Thấy một chú mèo nằm bên cạnh mình, anh tỏ ra ghét bỏ ra mặt. Anh lạnh lùng bảo cô gái mau mau bế chú mèo đi chỗ khác. Nghe vậy cô gái ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa. Tối qua chính anh là người đã mua chú mèo này về cơ mà anh trai. Vậy mà mới sau một cơn ngủ say anh lại nói rằng anh không thích nó. Bất ngờ chưa dừng lại ở đó. Tối qua anh là một người biết nấu đủ thứ món. Món ăn anh nấu ngon như ở nhà hàng 1 sao. Vậy mà sáng nay anh lại vụng thối vụng nát. Bát cháo hành mà anh nấu có mùi khét lẹt. Nhìn thôi đã nuốt không trôi rồi. Cô gái cảm thấy vô cùng kỳ lạ, liền nảy lên ham muốn đi tìm sự thật về anh trai mập mờ kia. Thân là người thừa kế của khách sạn Ngải Chiết, Cảnh Chi Hạ không làm gì cũng được ngồi ở vị trí giám đốc của cái khách sạn này. Khách sạn Ngải Chiết là gia tài ba Cảnh Chi Hạ để lại cho cô trước khi lâm chung, nhưng khi đó Cảnh Chi Hạ vẫn còn quá trẻ, không đủ khả năng tiếp quản. Thế nên Giản Kiến chú của cô sẽ tạm thời quản lý khách sạn thay cô. Một ngày không mây không mưa, Cảnh Chi Hạ bỗng nhận được một cuộc điện thoại từ chị Liễu. Cửa hàng của chị vừa nhập về một chiếc túi xách hàng hiệu thuộc phiên bản siêu giới hạn. Cảnh Chi Hạ nhanh chân thì còn mua được chứ chậm chân là bốc hơi liền. Nghe chị Liễu nói vậy, Cảnh Chi Hạ lập tức lên đường đi săn túi. Thế nhưng Giản Bất Phàm, em họ cô, đã phá tan suy nghĩ của chị gái. Giản Bất Phàm cảm thấy chị gái mình sáng 9 giờ mới đi làm, chiều 5 giờ chiều đã là quá lắm rồi. Nay Cảnh Chi Hạ còn về sớm hơn thì e rằng bố anh sẽ không hài lòng. Giản Bất Phàm khuyên chị gái báo có vội đến đâu thì cũng để sau giờ hành chính. Thế nhưng Cảnh Chi Hạ lại tự tin khẳng định bản thân cần phải đi giải quyết việc quan trọng. Sau khi biết việc quan trọng của Cảnh Chi Hạ là đi mua túi xách thì mặt Giản Bất Phàm hiện rõ 4 chữ không thể tin nổi. Giản Bất Phàm báo cho Cảnh Chi Hạ biết tin giám đốc tập đoàn sắp đến và ba anh muốn Cảnh Chi Hạ là người tiếp đón họ. Nghe xong Cảnh Chi Hạ liền đùn đẩy trách nhiệm này cho chú mình. Đúng lúc này chú Giản Kiến bỗng từ đâu xuất hiện cấm không cho Cảnh Chi Hạ về sớm. Thân là giám đốc khách sạn cô nên ở lại để đón tiếp đối tác. Biết chú mình ưa nịnh, Cảnh Chi Hạ liền tâng bốc chú lên tận mây xanh. Chú Giản Kiến nghe mà mát lòng mát dạ mát ruột gan. Nhân lúc chú còn đang sướng phồng mũi, Cảnh Chi Hạ lập tức đánh bài chuồn. Thế nhưng vừa mới xuống bãi đỗ xe, Cảnh Chi Hạ lại gặp một người vô cùng quen thuộc. Người đó chính là Lâm, bạn trai cũ của cô, người đã mất tích 1 năm qua. Bên cạnh Lâm lúc này còn có một mỹ nữ vô cùng xinh đẹp. Sau khi chứng kiến cảnh tượng này, Cảnh Chi Hạ chắc chắn bản thân đã va phải một thằng tồi. Nếu không thì vì sao sau 1 năm mất tăm mất tích hắn lại xuất hiện bên một người phụ nữ khác? Từng mảnh ký ức vụn vặt bỗng quay về trong tâm trí Cảnh Chi Hạ. Cô và Lâm vừa mới gặp nhau đã trúng tiếng sét ái tình. Chẳng bao lâu sau cả hai đã thành đôi. Nhưng sau một đêm mặn nồng, Lâm bỗng nhiên biến mất vào hư vô. Thứ Cảnh Chi Hạ thấy sau khi tỉnh dậy chỉ là một khoản tiền do Lâm để lại. Trời đất ơi, nhìn thấy tiền mà tức á trời. Lẽ nào Lâm chỉ xem cô là gái bán hoa thôi sao? Thấy Lâm dẫn cô gái trẻ kia tới phòng tổng thống, Cảnh Chi Hạ lập tức kêu nhân viên mở cửa cho cô. Vào bên trong cô khuyên cô gái trẻ kia phải biết giữ mình, đừng để Lâm dụ dỗ. Thế nhưng cô gái kia lại nói người đang tắm rửa sạch sẽ bên trong là tổng giám đốc của họ. Quan trọng là anh ấy chưa từng kết hôn, còn cô chỉ là trợ lý kiêm luật sư của tổng giám đốc mà thôi. Cô cảnh cáo Cảnh Chi Hạ về hành động tự ý xông vào phòng của người khác. Nếu có lần sau cô nhất định sẽ kiện. Đúng lúc này Lâm từ phòng tắm bước ra. Từ những giây phút đầu, Cảnh Chi Hạ đã khẳng định người trước mặt cô là Lâm. Thế nhưng người đó lại nói hai người không quen không biết, chưa từng gặp mặt. Ngài Hân, trợ lý của Cảnh Chi Hạ, cũng nói cho cô biết người đàn ông đó chính là Phó Trạch Nhất, tổng giám đốc của tập đoàn Phàm Mộc. Dù mọi người có nói như thế nào, Cảnh Chi Hạ cũng không tin. Cô nghĩ toàn bộ đều là dăm ba cái trò con bò của Lâm. Đúng lúc này chú Giản Kiến bỗng từ đâu xuất hiện, nhiệt tình tiếp đón Phó Trạch Nhất. Ai mà có ngờ đáp lại họ lại là một bức thư từ luật sư do Ngài Hân mang tới. Nhìn thấy bức thư, không chỉ Giản Kiến mà đến cả Cảnh Chi Hạ cũng phải ngơ ngàng bật ngửa. Họ đã chuẩn bị mọi thứ để tiếp đón Phó Trạch Nhất một cách nhiệt tình nhất. Thế nhưng ai ngờ lần này Phó Trạch Nhất lại đến để kiện. Ngồi trong văn phòng, Giản Bất Phàm trách cha keo kiệt dùng hàng giả để trang trí khách sạn. Thế nhưng Giản Kiến vẫn rất cố chấp với suy nghĩ tiết kiệm là quốc sách của mình. Giản Kiến dự định sẽ kéo dài quá trình xử lý chuyện này lâu nhất có thể. Đây cũng là một trong những lối chơi thường thấy của ông. Chỉ cần đủ kiên nhẫn kéo dài thời gian đủ lâu, đối phương chắc chắn sẽ thay đổi. Thế nhưng Giản Bất Phàm tin chắc Phó Trạch Nhất không phải đối thủ dễ nhằn như vậy. E rằng Giản Kiến đấu với Phó Trạch Nhất chỉ là châu chấu đá xe. Cảnh Chi Hạ chợt nhớ lại lần đầu tiên cô gặp Lâm. Ngày hôm đó vì muốn xem một bộ phim mà Cảnh Chi Hạ quyết định bao cả rạp chiếu phim. Cũng bởi cô thích cái cảm giác xem phim một mình. Thế nhưng trong rạp bỗng xuất hiện một chàng trai lạ mặt. Quản lý rạp chiếu phim cho biết anh ấy chính là người soạn nhạc của bộ phim này. Thấy anh chàng cũng khá là ngon cho nên Cảnh Chi Hạ cũng bỏ qua. Không dừng lại ở đó, Cảnh Chi Hạ còn chủ động bắt chuyện làm quen. Đó là lần đầu tiên hai người gặp nhau. Giữa chừng phim bỗng dưng mất tiếng. Lâm lập tức lấy tai nghe ra cho Cảnh Chi Hạ đeo chung. Anh chính là người sáng tác đoạn nhạc cô đang nghe. Ngồi bên nhau, Lâm nói cho Cảnh Chi Hạ nghe về nội dung ý nghĩa của bộ phim. Anh cũng chia sẻ với cô quan điểm của anh về âm nhạc. Cảnh Chi Hạ nghe thôi mà đã mê chữ E kéo dài lắm rồi. Bộ phim kết thúc là lúc cả hai rủ nhau đi ăn tối. Trong bữa ăn, Cảnh Chi Hạ ngỏ ý nhờ Lâm viết cho cô một bản nhạc. Mặc dù chuyện viết nhạc trong một ngày còn khó hơn lên trời, nhưng Lâm vẫn đồng ý. Cảnh Chi Hạ thật sự không thể lý giải nổi vì sao một người vốn dịu dàng chu đáo như Lâm nay bỗng lạnh lùng và vô tình như vậy. Sau một hồi đắn đo suy nghĩ, Cảnh Chi Hạ quyết định sẽ bồi thường cho Phó Trạch Nhất 50 triệu.
Để có tiền bồi thường cho Phó Trạch Nhất, Cảnh Chi Hạ quyết định ủy thác bán đi cổ phần của khách sạn. Thế nhưng Giản Bất Phàm đã đứng ngoài nghe lén tất cả. Anh nghĩ chị gái mình không nên có những hành động bốc đồng như vậy. Ông nội họ đã dồn biết bao tâm huyết để xây dựng và quản lý cái khách sạn này. Chính vì vậy anh không muốn chị gái mình bị lừa. Không nên vì một thằng đàn ông không ra gì mà đánh mất cả gia tài. Người muốn mua cổ phần từ Cảnh Chi Hạ lại là người do Phó Trạch Nhất đã sắp đặt từ trước. Cuối cùng họ cũng có được quyền sở hữu khách sạn như mong muốn. Tuy nhiên Phó Trạch Nhất không muốn kinh doanh khách sạn mà muốn mua đất ở đó để phát triển một khu thương mại. Cách làm giống như lúc trước tập đoàn Phàm Mộc đã mua trại trẻ mồ côi. Ban đầu giám đốc trại trẻ mồ côi nghĩ rằng Phó Trạch Nhất là một người tốt bụng và sẽ quản lý trại trẻ mồ côi tốt. Thế nên ông đã ký hợp đồng bán cho anh ấy. Nhưng sau khi ký xong máy xúc đã đến và phá hủy toàn bộ trại trẻ mồ côi khiến giám đốc cảm thấy rất tức giận. Sau khi chiếm đoạt khách sạn, Phó Trạch Nhất đã đến quán bar. Ai ngờ lại gặp Cảnh Chi Hạ đang say ngoác cần câu. Ban đầu Phó Trạch Nhất không quan tâm đến sự an toàn của Cảnh Chi Hạ, nhưng khi anh thấy một người đàn ông bỏ thuốc mê vào ly rượu của cô, anh đã theo sau. Nhìn thấy Cảnh Chi Hạ sắp uống ly rượu bị bỏ thuốc, Phó Trạch Nhất vội vàng uống nốt ly rượu và nói với mọi người rằng Cảnh Chi Hạ là bạn của mình. Sau đó anh muốn đưa cô đi. Thế nhưng anh chỉ mới định ra khỏi quán bar thì đã bị ngất đi. Phó Trạch Nhất biết những người này không dễ đối phó, thế nên anh đã dùng chai rượu đập vỡ trên bàn và cắt tay mình để đe dọa họ. Nhìn thấy sự quyết tâm của Phó Trạch Nhất, họ không dám cản trở. Phó Trạch Nhất sau đó đã đưa Cảnh Chi Hạ ra khỏi quán bar và đến một khách sạn gần đó. Vì cả hai đều ở trong tình trạng mê man nên họ đã nằm trên cùng một chiếc giường. Ngày hôm sau khi Cảnh Chi Hạ tỉnh dậy và thấy Phó Trạch Nhất bên cạnh, cô tưởng đó là giấc mơ. Nhưng khi thấy vết thương trên cánh tay của Phó Trạch Nhất, cô mới nhận ra những gì đã xảy ra tối hôm trước không phải là giấc mơ mà thực sự đã xảy ra. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ nghĩ rằng Phó Trạch Nhất chắc chắn là Lâm, nếu không anh sẽ không cứu cô. Sau đó Cảnh Chi Hạ đã gọi nhân viên khách sạn mang hộp thuốc đến để sơ cứu vết thương cho Phó Trạch Nhất. Hiện tại do tác dụng của thuốc mê vẫn chưa hết, Phó Trạch Nhất vẫn đang ngủ mê. Tuy nhiên Cảnh Chi Hạ nghĩ rằng lý do Phó Trạch Nhất nói không quen biết cô ở khách sạn chắc chắn là có điều gì không dám nói. Chính giữa lúc đó Phó Trạch Nhất tỉnh dậy và đẩy Cảnh Chi Hạ xuống giường khiến cô không thể vùng vẫy. Nhưng rồi Phó Trạch Nhất lại tiếp tục ngủ mê. Cảnh Chi Hạ muốn đứng dậy nhưng bị anh ôm chặt. Cô không có lựa chọn khác ngoài việc tiếp tục nằm đó cùng Phó Trạch Nhất. Khi tác dụng của thuốc mê hết, Phó Trạch Nhất tỉnh dậy và ngạc nhiên khi thấy mình đang nằm cùng với Cảnh Chi Hạ. Anh nhanh chóng đứng dậy, nhưng khi thấy Cảnh Chi Hạ vẫn đang ngủ mê, anh không làm phiền cô và để lại một số tiền trước khi rời khách sạn. Phó Trạch Nhất hối hận vì mình lại một lần nữa bị rối rắm với Cảnh Chi Hạ. Tuy nhiên mọi người ở công ty rất lo lắng khi thấy Phó Trạch Nhất đến muộn, bởi đó là lần đầu tiên anh đến muộn. Nhiều người nghi ngờ rằng Phó Trạch Nhất đã bị bắt cóc, bởi vì thường thì anh luôn đến sớm và về muộn, trước nay chưa có ngoại lệ. Trong lúc Phó Trạch Nhất đang đắm chìm trong những suy nghĩ về quá khứ với Cảnh Chi Hạ thì nhận được cuộc gọi từ cô. Cảnh Chi Hạ tỏ ra tức giận khi hỏi vì sao Phó Trạch Nhất lại để lại một tấm thẻ ngân hàng cho cô. Nhưng Phó Trạch Nhất chỉ thoáng qua nói với Cảnh Chi Hạ rằng đó là phong cách thường trực của anh không bao giờ lợi dụng ai. Cảnh Chi Hạ nói cho Phó Trạch Nhất hiểu rằng họ không có gì xảy ra vào tối hôm trước. Giản Kiến quyết định đi tìm Phó Trạch Nhất để đàm phán, bởi ông đã điều tra về Phó Trạch Nhất và phát hiện ra một chuyện. Năm ngoái đã có 3 tháng Phó Trạch Nhất mất tích không một tin tức. Vì vậy Giản Kiến tin rằng Phó Trạch Nhất chắc chắn có một bí mật mà anh ta không muốn người khác biết. Tuy nhiên Cảnh Chi Hạ cũng thấy điều này rất nghi ngờ, bởi thời gian Lâm biến mất khớp với thời gian Phó Trạch Nhất mất tích. Sau đó Giản Bất Phàm đã tìm đến Phó Trạch Nhất nhưng anh bị Ngải Hân chặn lại. Nhìn thấy Ngải Hân, Giản Bất Phàm rất ngạc nhiên, không ngờ lại gặp lại đàn chị mà anh từng theo đuổi thời sinh viên ở đây. Nhưng chính lúc Giản Bất Phàm cảm thấy phấn khích, Ngải Hân lại nói rằng cô không quen biết anh. Nghe vậy Giản Bất Phàm cảm thấy rất thất vọng. Cảnh Chi Hạ sau khi say xỉn đã tìm đến Phó Trạch Nhất để trả lại tiền và buộc Phó Trạch Nhất phải thừa nhận anh ta biết cô. Cảnh Chi Hạ đã sử dụng bạo lực để buộc Phó Trạch Nhất phục hồi trí nhớ. Tuy nhiên trước đó Phó Trạch Nhất đã lấy ra máy ghi âm và ghi lại hành vi bạo lực của Cảnh Chi Hạ. Kết quả là Cảnh Chi Hạ đã bị cảnh sát bắt đi. Phó Trạch Nhất cũng đã gửi video cho cảnh sát tố cáo Cảnh Chi Hạ đã sử dụng bạo lực đánh anh. Tuy nhiên cảnh sát cho rằng họ chỉ là một cặp đôi trẻ có mâu thuẫn nên chỉ nhẹ nhàng nhắc nhở. Họ khuyên Phó Trạch Nhất phải rộng lượng hơn và nói với Cảnh Chi Hạ rằng cô không nên sử dụng bạo lực với bạn trai mình nữa. Muốn giải quyết vấn đề thì nên trao đổi thông tin với nhau. Sau đó họ buộc Cảnh Chi Hạ phải ghi hình và hứa sẽ không bao giờ đánh Phó Trạch Nhất nữa. Khi ra ngoài, Phó Trạch Nhất đã tháo băng trên đầu ra và đe dọa Cảnh Chi Hạ không nên hành động mà không suy nghĩ. Tất cả những điều đó anh ta đều đã sắp đặt. Nếu Cảnh Chi Hạ còn dám làm bậy, anh sẽ công khai video và làm giảm giá trị thị trường của khách sạn Ngải Chiết. Ngày hôm sau, Cảnh Chi Hạ đã đến văn phòng của Phó Trạch Nhất để chờ anh và cảm ơn anh, bởi lẽ Phó Trạch Nhất đã tha thứ cho khách sạn Ngải Chiết. Điều này khiến Phó Trạch Nhất rất ngạc nhiên và không biết Cảnh Chi Hạ đang nói gì. Chính lúc đó Phó Trạch Nhất nhận được cuộc gọi từ Ngải Hân. Cô báo cho anh biết cô đã gửi email từ bỏ việc đòi bồi thường khách sạn Ngải Chiết. Phó Trạch Nhất cảm thấy có gì đó không đúng và nhanh chóng chạy về nhà. Kết quả đã rõ, người ở trong cơ thể anh tối qua không phải là Phó Trạch Nhất mà là một nhân cách khác tên là Lâm. Và việc từ bỏ yêu cầu bồi thường đối với khách sạn Ngải Chiết cũng là do Lâm thao tác để giúp Cảnh Chi Hạ. Trước đó Phó Trạch Nhất và Lâm đã có thỏa thuận với nhau rằng họ sẽ chia sẻ thời gian sử dụng cơ thể. Nhưng giờ đây Lâm vi phạm thỏa thuận vì tình yêu. Điều này khiến Phó Trạch Nhất rất tức giận. Vì vậy anh đã tìm đến bác sĩ để loại bỏ hoàn toàn Lâm khỏi cơ thể mình. Tuy nhiên bác sĩ cho biết điều này cần 3 tháng. Vì vậy Phó Trạch Nhất đã biến mất trong 3 tháng.
Lần này khi trở lại, Phó Trạch Nhất phát hiện Lâm vẫn xuất hiện vì tình yêu. Anh cảm thấy rất bất lực vì Lâm không bị xóa sạch. Khi trở về, Phó Trạch Nhất nói với Cảnh Chi Hạ rằng quyết định từ bỏ việc đòi bồi thường trước đó là giả mạo, do một người bạn đã sử dụng máy tính của anh để chơi xấu. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ rất tức giận. Cô đã mắng Phó Trạch Nhất rồi rời đi. Cảnh Chi Hạ không còn cách nào khác ngoài việc liên hệ với người mua để bán cổ phần. Nhưng chú của cô Giản Kiến đã nghe thấy và trách móc Cảnh Chi Hạ vì đã bán cổ phần. Ông còn dẫn Cảnh Chi Hạ đến mộ của cha cô để xin lỗi rồi bảo cô giải thích rõ cho cha mình. Chú còn gọi điện cho mẹ của cô hy vọng bà có thể thuyết phục Cảnh Chi Hạ. Nhưng hiện tại mẹ cô đã đi nước ngoài tìm kiếm tình yêu mới. Cảnh Chi Hạ bảo mẹ cô hẹn hò thoải mái và không nên quan tâm đến công việc kinh doanh. Cảnh Chi Hạ hứa với chú mình sẽ không bán khách sạn, nhưng cô đã tìm một người khác và ký kết hợp đồng chỉ bán một phần cổ phần. Cảnh Chi Hạ tưởng mọi chuyện đã ổn nhưng chú cô vẫn biết và rất tức giận. Cảnh Chi Hạ biết chú cô thích được khen ngợi nên cô đã khen chú một cách vô cùng tinh tế. Giản Kiến không còn cách nào khác ngoài việc chấp nhận, bởi vì quyền sở hữu khách sạn vẫn thuộc về Cảnh Chi Hạ và họ vẫn có thể tiếp tục kinh doanh. Tuy nhiên họ không biết người mua cổ phần kia thực sự là do Phó Trạch Nhất sắp đặt. Cảnh Chi Hạ muốn từ chức và rời khỏi khách sạn vì Lâm hiện tại đã khác so với trước, và chỉ khi cô rời đi cô mới có thể quên anh ta hoàn toàn. Khi Cảnh Chi Hạ đang thu dọn đồ đạc để rời đi, cô muốn kết thúc mối quan hệ của mình một cách hoàn chỉnh nên đã gọi cho Phó Trạch Nhất muốn gặp anh, nhưng không ngờ lại bị Phó Trạch Nhất từ chối lạnh lùng. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ vô cùng thất vọng. Sau khi Phó Trạch Nhất trở về nhà, anh đã để lại một câu nói cho Lâm. Trước đó mọi hành động của Lâm đều bị anh phá hủy. Bây giờ Cảnh Chi Hạ cũng sắp ra đi, anh bảo Lâm đừng có làm điều ngớ ngẩn. Lâm bực tức với Phó Trạch Nhất đến mức không thể chịu nổi. Anh lái xe ra khỏi nhà và suýt nữa rơi xuống vách đá. May mắn thay anh đã được cứu bởi một người đẹp. Xe rơi xuống nhưng Lâm đã được kéo lên. Ngày hôm sau, Phó Trạch Nhất rất tức giận với cách Lâm hành xử. Lâm đã chán thở nhưng vẫn còn làm phiền Phó Trạch Nhất. Anh gọi Lâm ra ngoài để giải thích. Phó Trạch Nhất nghĩ chắc chắn là vì Cảnh Chi Hạ, vì vậy anh quyết định giữ Cảnh Chi Hạ lại. Như vậy thì Lâm sẽ không làm điều ngớ ngẩn nữa. Ngay khi máy bay của Cảnh Chi Hạ sắp cất cánh, cô nhận được một cuộc gọi từ Phó Trạch Nhất. Anh muốn nói chuyện nhưng đã bị từ chối. Rất nhanh bên ngoài máy bay đã đầy bong bóng. Trên đó viết Cảnh Chi Hạ anh yêu em, xin hãy ở lại. Điều này khiến nhiều hành khách ghen tị. Phó Trạch Nhất xuất hiện với bó hoa trước mặt mọi người làm cho Cảnh Chi Hạ rất cảm động. Phó Trạch Nhất đi đến trước mặt cô và trao cho cô một chiếc nhẫn kim cương cầu hôn. Nhiều người cổ vũ và muốn cô chấp nhận lời cầu hôn. Ngay lúc đó Cảnh Chi Hạ bị tiếp viên hàng không đánh thức. Hóa ra mọi chuyện chỉ là giấc mơ của Cảnh Chi Hạ. Tiếp viên hàng không đánh thức cô vì Phó Trạch Nhất đã đến. Phó Trạch Nhất lạnh lùng báo cho Cảnh Chi Hạ biết cô không thể rời đi, bởi vì họ vẫn còn hợp đồng chưa hoàn thành. Và bây giờ anh yêu cầu Cảnh Chi Hạ phải phục vụ Phàm Mộc trong 1 tháng theo điều khoản của hợp đồng. Giản Bất Phàm nghĩ rằng có lẽ Phó Trạch Nhất làm như vậy vì thích Cảnh Chi Hạ, giống như những tình tiết trong các bộ phim truyền hình, đều là vì thích nữ chính mà làm khó dễ. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ cũng cảm thấy khá có khả năng. Cảnh Chi Hạ trong văn phòng nhìn thấy kế hoạch của Phó Trạch Nhất, trên đó chỉ có khu thương mại mới của Phó thị nhưng không có kế hoạch của ngài Chiết. Điều này làm Cảnh Chi Hạ rất băn khoăn. Thế nhưng cô đã bị Phó Trạch Nhất đuổi ra khỏi văn phòng. Phó Trạch Nhất sắp xếp cho cô một chỗ làm việc ở ngoài, còn nơi đó thuộc về Phó Trạch Nhất. Sau đó trước khi Cảnh Chi Hạ tan ca, Phó Trạch Nhất còn giao cho cô rất nhiều công việc khó khăn để thực hiện. Điều này làm cho Cảnh Chi Hạ rất tức giận nhưng cô vẫn cố thực hiện. Hết cách Cảnh Chi Hạ chỉ có thể đồng ý. Phó Trạch Nhất cũng làm việc đến rất muộn mới tan ca, nhưng khi thấy Cảnh Chi Hạ mệt mỏi đến nằm trên sàn ngủ, anh cũng rất đau lòng. Anh lấy áo của mình đắp lên cho Cảnh Chi Hạ. Anh lo lắng cô sẽ bị lạnh. Chính lúc đó trong tình trạng mơ màng, Cảnh Chi Hạ tưởng rằng Phó Trạch Nhất chính là Lâm nên đã kéo anh lại. Điều này khiến Phó Trạch Nhất cũng có cảm tình với Cảnh Chi Hạ. Anh ở lại bên cô và cùng nằm xuống ngủ. Sáng hôm sau Phó Trạch Nhất tỉnh dậy và đi ra ngoài. Anh sai Ngải Hân mang bữa sáng đến cho Cảnh Chi Hạ. Cảnh Chi Hạ tưởng rằng mình có thể về nhà nghỉ ngơi nhưng Phó Trạch Nhất lại yêu cầu cô lái xe đưa anh về. Cảnh Chi Hạ tức giận không chịu nổi. Giản Bất Phàm gặp Ngải Hân ở công ty. Anh muốn Ngải Hân có thể nhớ đến mình nên đã sử dụng mọi biện pháp hy vọng Ngải Hân sẽ nhớ ra anh. Kết quả là Ngải Hân từ lâu đã biết Giản Bất Phàm là ai. Điều này làm Giản Bất Phàm rất vui, nhưng Ngải Hân đã có hôn ước với một người tên Mã Sĩ Hiền, khiến cho sự vui mừng của Giản Bất Phàm trở nên vô ích. Phó Trạch Nhất yêu cầu Cảnh Chi Hạ lái xe đưa anh về nhà nhưng nơi họ đến lại là nhà của Phó thị. Cảnh Chi Hạ cảm thấy Phó Trạch Nhất quá đáng, không chỉ yêu cầu cô làm thêm giờ mà còn bắt cô làm tài xế riêng đưa anh về nhà. Khi đến nhà của Phó Trạch Nhất, Cảnh Chi Hạ bị anh sắp xếp dọn dẹp vệ sinh cho cả ngôi nhà. Điều này khiến cô càng tức giận hơn và quay người muốn rời đi. Tuy nhiên cô bị Phó Trạch Nhất đe dọa rằng nếu không làm cô sẽ vi phạm điều khoản của hợp đồng. Không có lựa chọn nào khác, Cảnh Chi Hạ đành đồng ý và quay trở lại công việc. Phó Thịnh Vinh thấy có một người giúp việc ở nhà anh ta, yêu cầu Cảnh Chi Hạ pha trà cho anh. Trong quá trình pha trà, Cảnh Chi Hạ biết được từ nhân viên công ty rằng Phó Thịnh Vinh là một quan chức cao cấp. Cảnh Chi Hạ chợt nảy sinh ý định phá vỡ cuộc trò chuyện giữa họ. Cô hy vọng rằng nếu làm Phó Trạch Nhất tức giận anh sẽ sa thải cô. Cảnh Chi Hạ mang trà đến và cố ý đổ trà lên người chú hai với mong muốn Phó Trạch Nhất sẽ rất tức giận. Thế nhưng Phó Trạch Nhất không phản ứng gì. Trái lại, Phó Thịnh Vinh rất tức giận với hành động của Cảnh Chi Hạ và đã đẩy cô ngã sau. Khi tách trà bị vỡ, Cảnh Chi Hạ suýt bị thương do những mảnh vỡ. May mắn Phó Trạch Nhất đã ôm chặt cô. Anh thậm chí còn chê bai hành động của chú hai khiến Phó Thịnh Vinh càng tức giận hơn.
Phó Trạch Nhất dẫn Cảnh Chi Hạ ra ngoài và khen cô đã xử lý tình huống rất tốt, đồng thời cho cô nghỉ một ngày để nghỉ ngơi. Cảnh Chi Hạ mừng rỡ đến không tưởng. Cô lấy hành lý sẵn sàng cho chuyến du lịch, nhưng Phó Trạch Nhất muốn đi cùng. Điều này khiến tâm trạng hạnh phúc của Cảnh Chi Hạ nhanh chóng trở nên tồi tệ. Cảnh Chi Hạ ban đầu định đi du lịch, nhưng do Phó Trạch Nhất muốn đi theo nên cô đã quyết định tới trung tâm thương mại mua sắm điên đảo. Cô còn bắt Phó Trạch Nhất phải trả tất cả chi phí của ngày hôm đó. Khi họ đang ăn tại một nhà hàng, một ông già bất ngờ ngã xuống và bất tỉnh. Cảnh Chi Hạ nhanh chóng tiến lại và thực hiện các biện pháp sơ cứu tim phổi. Nhờ sự cứu trợ của cô, ông già đã tỉnh lại trước khi xe cứu thương đến. Gia đình ông già bày tỏ lòng biết ơn với Cảnh Chi Hạ. Lý do Cảnh Chi Hạ phản ứng nhanh như vậy là vì cha cô đã ra đi vì một cơn đau tim đột ngột. Nếu lúc đó có ai đó biết cách cấp cứu, có lẽ cha cô sẽ không mất đi sớm như vậy. Cảnh Chi Hạ kể cho Phó Trạch Nhất biết cô cũng mắc bệnh tim, nhưng mỗi khi cô nghe tiết tấu mà Lâm chơi, cảm giác của cô sẽ được cải thiện. Chỉ là hiện tại Phó Trạch Nhất không nhớ gì về điều đó. Chính lúc này trái tim của Cảnh Chi Hạ bắt đầu đập nhanh. Phó Trạch Nhất nhanh chóng dẫn cô tìm một cây đàn piano và bắt đầu chơi bản nhạc mà Lâm thường chơi. Cảnh Chi Hạ ngạc nhiên nhìn Phó Trạch Nhất, hóa ra anh ấy nhớ tất cả. Trên đường về nhà, Cảnh Chi Hạ hỏi Phó Trạch Nhất tại sao anh ta lại giả vờ không nhận ra cô, nhưng Phó Trạch Nhất không trả lời. Khi về đến nhà, Cảnh Chi Hạ nói với Phó Trạch Nhất rằng bệnh tim của cô chỉ là do hạ đường huyết, chỉ cần giữ đường huyết ổn định cô sẽ không bị ảnh hưởng. Cảnh Chi Hạ về nhà nhưng không thể ngủ. Cô luôn suy nghĩ về Phó Trạch Nhất. Cô không hiểu anh ta muốn làm gì. Cô nghĩ về anh suốt đêm, thậm chí mơ thấy anh đến bên cạnh cô giúp cô ngủ. Hôm sau, Cảnh Chi Hạ nhận được một cuộc điện thoại từ Phó Thịnh Vinh mời cô ra ngoài gặp mặt. Khi gặp mặt, Phó Thịnh Vinh muốn mua lại cổ phần mà Cảnh Chi Hạ đang nắm giữ và còn sẵn lòng trả giá gấp 3 lần. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ cảm thấy có điều gì đó không đúng. Phó Thịnh Vinh nói với cô rằng nếu cô bán lại cổ phần cho Phó Trạch Nhất, khách sạn sẽ bị phá bỏ. Tới lúc này, Cảnh Chi Hạ mới biết rằng Phó Trạch Nhất đã âm mưu từ trước. Anh ta muốn phá hủy khách sạn để xây dựng khu thương mại mới. Khi trở về, Cảnh Chi Hạ đã mắng Phó Trạch Nhất thậm tệ. Dù anh đã đạt được mục tiêu nhưng vẫn muốn giữ lại những người dưới quyền của mình để tự tay phá hủy khách sạn trước mắt họ. Cảnh Chi Hạ nói với Phó Trạch Nhất rằng cô sẽ không bao giờ để cho Phó Thị thắng cuộc. Phó Trạch Nhất đã tìm một giáo viên dạy đàn piano để học cách chơi bản nhạc đàn piano cho Cảnh Chi Hạ. Sau một thời gian học, Phó Trạch Nhất đã trở nên rất thành thạo trong việc chơi piano. Phó Trạch Nhất sắp xếp cho Ngải Hân tổ chức một cuộc họp lớn của các cổ đông để họ có thể thảo luận về việc lập kế hoạch cho khu thương mại mới. Cảnh Chi Hạ biết rằng Phó Trạch Nhất muốn đóng cửa khách sạn, thế nên cô đã mời chú của mình đến để cùng thảo luận cách ngăn chặn. Tại cuộc họp, khi Phó Trạch Nhất đề xuất ý định phá hủy khách sạn, Cảnh Chi Hạ đã đưa ra ý kiến phản đối. Cô tin rằng mình là cổ đông lớn nhất của khách sạn và mình có quyền quyết định. Nhưng điều mà Cảnh Chi Hạ không biết là chú cô cũng đã bán một phần cổ phần của mình. Ngay cả khi cổ phần của họ cộng lại cũng không bằng số cổ phần mà Phó Trạch Nhất nắm giữ. Vì vậy họ không thể ngăn chặn quyết định của Phó Trạch Nhất. Để cản trở kế hoạch của Phó Trạch Nhất, Cảnh Chi Hạ đã sử dụng một chiêu thức thấp kém. Đó là lừa dối anh vào hầm rượu và đe dọa anh ký một thỏa thuận từ bỏ việc phá hủy khách sạn. Tuy nhiên, cây bút ghi âm trong tay Phó Trạch Nhất một lần nữa đã giúp anh. Phó Trạch Nhất đã ghi lại toàn bộ cuộc hội thoại. Sau khi ký xong, anh thông báo với Cảnh Chi Hạ rằng thỏa thuận giữa họ là vô hiệu. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ rất tức giận. Cô đã bảo em trai mình là Giản Bất Phàm khóa cửa hầm không cho phép Phó Trạch Nhất ra ngoài. Lúc này Ngải Hân cũng vội vã đến. Giản Bất Phàm lo sợ bị Ngải Hân phát hiện nên đã đẩy cô ra khỏi cửa và nói rằng Phó Trạch Nhất không ở trong hầm, anh chỉ đang chơi trò chơi ở cửa hầm mà thôi. Khi Phó Trạch Nhất đang chuẩn bị ra khỏi cửa, anh bị một cái bình hoa đâm vào lòng bàn tay. Cảnh Chi Hạ gấp rút kêu Giản Bất Phàm mở cửa nhưng anh ấy đã rời đi. Cảnh Chi Hạ và Phó Trạch Nhất chỉ có thể bị mắc kẹt bên trong. Cảnh Chi Hạ kể cho Phó Trạch Nhất nghe về câu chuyện của những chai rượu trong hầm rượu. Đó đều là câu chuyện của người sáng lập khách sạn Ngải Chiết. Họ có một tình cảm sâu sắc với khách sạn Ngải Chiết. Mặc dù họ muốn bán nó nhưng họ cũng chỉ mong muốn có người tiếp tục quản lý nó tốt. Cảnh Chi Hạ còn yêu cầu Phó Trạch Nhất đừng phá hủy khách sạn. Phó Trạch Nhất không đồng ý nhưng sẵn lòng xem xét. Chính lúc này, Giản Bất Phàm và Ngải Hân đi vào và giải thoát họ. Một ngôi sao nổi tiếng tên là Diệp Vũ Tây đến khách sạn. Nhiều fan đứng đông đúc ở cửa đợi anh xuất hiện. Giản Kiến tới và báo cho Cảnh Chi Hạ biết Diệp Vũ Tây yêu cầu được phục vụ bởi cô. Vì khách sạn, Cảnh Chi Hạ quyết định phục vụ Diệp Vũ Tây một cách cá nhân. Tuy cô đã sắp xếp nhiều phòng cho Diệp Vũ Tây nhưng anh ấy đều không hài lòng. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ rất bất lực. Cuối cùng cô phải đồng ý sắp xếp phòng tổng thống cho anh. Sau khi Cảnh Chi Hạ rời đi, các trợ lý đều cảm thấy Diệp Vũ Tây đã quá đáng. Nhưng lần này Diệp Vũ Tây đến không phải để ở khách sạn mà là muốn làm khó Cảnh Chi Hạ. Bởi vì mẹ cô sắp kết hôn với anh trai của Diệp Vũ Tây và Diệp Vũ Tây muốn ngăn cản đám cưới này. Thế nên anh mới tìm cách quấy rối Cảnh Chi Hạ. Cảnh Chi Hạ không còn cách nào khác ngoài việc tìm đến Phó Trạch Nhất để thương lượng việc nhượng bộ phòng tổng thống cho Diệp Vũ Tây. Cô nghĩ rằng Phó Trạch Nhất sẽ phản đối nhưng không ngờ anh lại đồng ý. Sau đó họ đã sắp xếp cho Diệp Vũ Tây ở đó. Điều mà Cảnh Chi Hạ không ngờ tới là Diệp Vũ Tây yêu cầu cô phải tự mình dọn dẹp phòng. Đúng lúc đó, Phó Trạch Nhất nhớ ra mình đánh rơi một món đồ ở phòng nên đã đến lấy. Anh thấy Cảnh Chi Hạ phục vụ cho Diệp Vũ Tây thì rất tức giận. Anh nghĩ rằng việc dọn phòng chỉ cần những người dọn dẹp trong khách sạn là đủ. Yêu cầu một tổng giám đốc như Cảnh Chi Hạ làm công việc này thật sự quá đáng. Nhưng vào thời điểm này, Cảnh Chi Hạ vẫn còn giận Phó Trạch Nhất nên đã yêu cầu anh rời đi nhanh chóng. Họ cũng đang làm việc để khách sạn hoạt động tốt hơn. Cảnh Chi Hạ bị Diệp Vũ Tây sai vặt đến nỗi không còn như một người tử tế. Khi về nhà, cô đã than phiền với Giản Bất Phàm.
Ngay cả mẹ cô cũng chưa bao giờ sai bảo cô như thế. Thông tin Cảnh Chi Hạ đã làm sạch phòng của Diệp Vũ Tây nhanh chóng được đăng tải trên mạng. Rất nhiều netizen đã khen ngợi khách sạn ngải chiếc của Cảnh Chi Hạ. Điều này khiến Diệp Vũ Tây cảm thấy Cảnh Chi Hạ đã biến họa thành phúc, sử dụng sự cố này để quảng cáo cho khách sạn mà không mất phí. Do đó anh đã mời Cảnh Chi Hạ ra ngoài ăn tối. Chính trong khoảnh khắc Diệp Vũ Tây mời Cảnh Chi Hạ ra ăn tối, Phó Trạch Nhất cũng đã đến. Anh thấy Diệp Vũ Tây có hành động rất thân mật với Cảnh Chi Hạ, thậm chí tặng cô một chiếc túi giới hạn. Điều này khiến anh không thể chịu nổi. Chính lúc đó điện thoại của Thịnh tổng vang lên. Thịnh tổng rất quan trọng đối với kế hoạch lần này của Phó thị. Nhưng khi Phó Trạch Nhất thấy Cảnh Chi Hạ và Diệp Vũ Tây thân mật như vậy thì anh không thể kiềm chế nổi và đã cắt đứt cuộc gọi. Phó Trạch Nhất bảo Ngải Hân tiếp đãi Thịnh tổng, còn anh đã kéo Cảnh Chi Hạ đi. Cảnh Chi Hạ tức giận vùng vằng với Phó Trạch Nhất và muốn quay lại lấy túi xách của mình. Sau khi Phó Trạch Nhất trở về, anh đã tìm đến Diệp Vũ Tây để thương lượng, yêu cầu anh ta rời khỏi khách sạn và phải giữ khoảng cách với Cảnh Chi Hạ. Diệp Vũ Tây nhận ra Phó Trạch Nhất đang muốn bảo vệ Cảnh Chi Hạ, thế nên anh đã đồng ý với yêu cầu của Phó Trạch Nhất. Cảnh Chi Hạ vẫn luôn suy nghĩ về những lời của Phó Quốc Cường. Hóa ra Phó Trạch Nhất đã luôn phản đối kế hoạch của tập đoàn Phàm Mộc vì cô. Chính lúc này Giản Bất Phàm đã trở về. Anh báo cho chị gái mình biết rằng Phó Trạch Nhất đã từ bỏ kế hoạch phá hủy khách sạn vì Cảnh Chi Hạ. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ tin rằng những gì Phó Quốc Cường nói có lẽ là sự thật. Phó Trạch Nhất đã làm nhiều việc vì cô. Ngải Hân giúp Phó Trạch Nhất sắp xếp để gặp Thịnh tổng, nhưng Ngải Hân chỉ liên hệ được với thư ký của Thịnh tổng và biết rằng Thịnh tổng đã đi nghỉ mát, nhưng thư ký không tiết lộ đi nghỉ ở đâu. Do đó cả hai đều đoán rằng ông chắc chắn đã đi đến Vịnh Nam Á hoặc Vịnh Bắc Á. Phó Trạch Nhất quyết định để Ngải Hân và anh chia ra làm hai nhóm. Nhưng ngay lúc này Ngải Hân nhận được cuộc gọi từ chú hai Phó Thịnh Vinh. Ông yêu cầu cô nhất định phải ngăn chặn Phó Trạch Nhất gặp Thịnh tổng. Vì vậy khi họ chuẩn bị xuất phát, Ngải Hân giả vờ bị đau bụng. Phó Trạch Nhất nhanh chóng đến và giúp cô đến bệnh viện để kiểm tra. Ngay lúc đó Giản Bất Phàm tình cờ đi ngang qua và kéo Ngải Hân vào bệnh viện để kiểm tra. Bác sĩ tưởng rằng Ngải Hân là vợ của Giản Bất Phàm. Điều này khiến Giản Bất Phàm rất vui. Dù Ngải Hân bị đe dọa và phải tuân theo lời của Phó Thịnh Vinh, nhưng cô cũng lo lắng rằng nếu Phó Trạch Nhất không gặp Thịnh tổng thì chuyện không hay sẽ xảy ra. Vì vậy cô lén gửi tin nhắn cho Cảnh Chi Hạ, hy vọng cô sẽ đến Vịnh Bắc Á để giúp Phó Trạch Nhất gặp Thịnh tổng. Cảnh Chi Hạ tại Vịnh Bắc Á đã gặp được thư ký của Thịnh tổng. Biết rằng Thịnh tổng đang ở Vịnh Bắc Á, cô đã gọi điện cho Phó Trạch Nhất bảo anh đừng đến Vịnh Nam Á nữa. Vì vậy cả hai đều đến Vịnh Bắc Á để tìm Thịnh tổng, nhưng không ngờ bị thư ký cản trở và bị nói dối rằng Thịnh tổng không ở đó. Phó Trạch Nhất không còn cách nào khác ngoài việc dắt Cảnh Chi Hạ đi dạo ở bãi biển. Họ bất ngờ bắt gặp một cô bé đang chơi một mình trên bãi biển. Hai người lo lắng cho sự an toàn của cô bé nên đã chơi cùng cô. Cô bé muốn chơi trò người một nhà với họ. Cô gọi Cảnh Chi Hạ là mẹ cô, còn Phó Trạch Nhất là bố của cô. Điều này khiến cả hai cười vui vẻ. Họ chơi với nhau cho đến khuya và cô bé đã ngủ. Thế nên hai người đã gọi cảnh sát và giao cô bé cho họ xử lý. Cả hai biết được rằng mẹ của cô bé đã ngỏm củ tỏi và chỉ còn một người cha đang ở một nơi xa và bây giờ đang trên đường tới. Cảm thấy thương cho cô bé, hai người quyết định tự tay làm một món quà tặng cho cô. Phó Trạch Nhất và Cảnh Chi Hạ đã tìm và tặng đồ chơi cho cô bé, làm cho cô bé rất vui mừng. Chính lúc này cha của cô bé cũng đến. Điều mà hai người không ngờ đến là cha của cô bé lại chính là Thịnh tổng. Thái độ của họ với cô bé làm Thịnh tổng cảm thấy rất quý trọng và quyết định tiếp tục hợp tác với họ. Sau đó Cảnh Chi Hạ và Phó Trạch Nhất đã lái xe đưa cô bé Ngôn Ngôn trở về nhà. Phó Trạch Nhất gọi Cảnh Chi Hạ đến để giao phó công việc. Anh bảo cô từ nay sẽ quản lý công việc khách sạn vì anh sẽ trở về nhà họ Phó. Phó Trạch Nhất muốn mời Cảnh Chi Hạ đi ăn nhưng không ngờ bị Cảnh Chi Hạ từ chối. Cảnh Chi Hạ nói với Phó Trạch Nhất rằng mặc dù một năm trước cô đã từng thích anh nhưng bây giờ họ đã chấm dứt mối quan hệ. Lời nói này khiến Phó Trạch Nhất cảm thấy khó chấp nhận. Thế nên anh đã chạy về trong mưa để tìm bác sĩ Mạc Tử Kỳ giải quyết vấn đề. Tuy nhiên bác sĩ Mạc Tử Kỳ khuyên Phó Trạch Nhất nên tỏ tình một cách chính thống. Chỉ có như vậy mới chữa khỏi bệnh tương tư của anh. Ngày hôm sau đi làm, Phó Trạch Nhất tình cờ nghe thấy Giản Bất Phàm đang gọi điện thoại cho Cảnh Chi Hạ. Đầu dây bên kia nói với Giản Bất Phàm rằng cô ấy sắp đi lấy váy cưới với Diệp Vũ Tây. Điều này làm cho Phó Trạch Nhất cảm thấy có một cuộc khủng hoảng. Vì vậy anh nhanh chóng lái xe ra ngoài tìm Cảnh Chi Hạ. Phó Trạch Nhất lén vào và thấy Cảnh Chi Hạ đang thử váy cưới. Anh cảm thấy buồn ơi là buồn. Nhưng sau đó nhân viên cửa hàng nói với Phó Trạch Nhất rằng Cảnh Chi Hạ chỉ đang thử váy cho mẹ cô. Lúc này Phó Trạch Nhất mới yên lòng. Thế nhưng khi Phó Trạch Nhất lấy hết dũng khí để nói với Cảnh Chi Hạ rằng anh yêu cô thì lại bị cô từ chối. Cảnh Chi Hạ cho rằng Phó Trạch Nhất đối xử với tình yêu như một trò chơi. Vì vậy Phó Trạch Nhất nói dối rằng anh đã mất trí nhớ. Phó Trạch Nhất giữ chặt Cảnh Chi Hạ và hôn cô. Cảnh Chi Hạ hoàn toàn bị đánh bại bởi nụ hôn của Phó Trạch Nhất. Ngay lúc này Lâm đột ngột xuất hiện. Phó Trạch Nhất cố gắng kiềm chế không để Lâm ra ngoài, nhưng sợ Cảnh Chi Hạ phát hiện nên quay người chạy trốn. Cảnh Chi Hạ chạy khắp nơi để tìm Phó Trạch Nhất. Cuối cùng tìm thấy anh ở phòng đàn piano của cửa hàng váy cưới. Lúc này Phó Trạch Nhất đang chơi piano. Cảnh Chi Hạ tiến lên và ôm chặt anh. Ngay khi Cảnh Chi Hạ và Phó Trạch Nhất đang ở trong khoảnh khắc dễ thương thì cảnh sát xuất hiện. Họ giữ Cảnh Chi Hạ lại và bảo cô rằng họ đã gặp Phó Trạch Nhất trước đó tại hiện trường một tai nạn xe hơi. Cảnh sát nghĩ rằng Phó Trạch Nhất có xu hướng làm liều. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ lo lắng, nên cô quay lại tìm Phó Trạch Nhất để hỏi xem chuyện gì đã xảy ra. Tuy nhiên người tại thời điểm đó không phải là Phó Trạch Nhất mà là Lâm. Lâm nói với Cảnh Chi Hạ rằng anh ấy không tìm cách tự đi chầu Diêm Vương.
mà chỉ đang cảm thấy lo lắng tìm Cảnh Chi Hạ nên mới gây ra tai nạn. Sau lời giải thích của Lâm, Cảnh Chi Hạ cuối cùng cũng yên lòng. Phó Trạch Nhất rất tức giận với sự xuất hiện của Lâm, nhưng Lâm lại muốn thương lượng với Phó Trạch Nhất để quay trở lại tình trạng quen thuộc một năm trước. Phó Trạch Nhất yêu cầu Lâm nhanh chóng rời đi và không quấy rối Cảnh Chi Hạ nữa. Nhưng Lâm lại tin rằng trong mắt Cảnh Chi Hạ bây giờ chỉ có mình anh chứ không phải là Phó Trạch Nhất. Cảnh Chi Hạ lo lắng rằng cô cũng sẽ ngỏm củ tỏi vì bệnh tim giống như cha mình. Chính lúc cô cảm thấy tâm trạng khó chịu thì cô nghe thấy một giai điệu piano từ cửa hàng âm nhạc và tim cô trở nên nhẹ nhàng hơn. Cảnh Chi Hạ nhanh chóng vào cửa hàng để tìm tác giả và phát hiện người đó chính là Lâm. Sau đó cô thuê cả rạp chiếu phim để nghe giai điệu piano cho yên tĩnh. Cảnh Chi Hạ đã đăng ký dấu vân tay của mình vào khóa cửa của nhà Phó Trạch Nhất. Sau đó Lâm nói với Phó Trạch Nhất rằng từ giờ Cảnh Chi Hạ sẽ tự do ra vào nhà họ. Thế nhưng Lâm sẽ không bao giờ nhường lại Cảnh Chi Hạ cho Phó Trạch Nhất. Dù từ nhỏ đến lớn Lâm luôn nhường nhịn Phó Trạch Nhất, nhưng đối với Cảnh Chi Hạ Lâm chắc chắn sẽ không nhượng bộ nữa. Vì vậy hai người đã làm một cuộc hẹn. Ai nhận được chìa khóa nhà của Cảnh Chi Hạ trước thì sẽ là người chiến thắng cuối cùng. Sau khi Lâm xuất hiện, anh đã tìm hiểu về Cảnh Chi Hạ từ Ngải Hân. Ngải Hân cảm thấy Phó Trạch Nhất trước mắt giống như một người hoàn toàn khác. Chính lúc này anh nhận được cuộc gọi từ Cảnh Chi Hạ và biết cô ấy đang ốm. Phó Trạch Nhất nhanh chóng bỏ mọi việc để chăm sóc cô. Tuy nhiên điều làm Cảnh Chi Hạ ngạc nhiên là Phó Trạch Nhất biết nấu ăn và cư xử khác hẳn so với trước. Điều này khiến cô càng có cảm tình với anh. Lâm cảm thấy đã đến lúc nên yêu cầu chìa khóa nhà từ Cảnh Chi Hạ với lý do sau này sẽ tiện chăm sóc cô. Nhưng Cảnh Chi Hạ đã không đưa cho anh. Lâm cảm thấy chưa phải lúc nên anh đã đi ngủ ở phòng Cảnh Chi Hạ đã sắp xếp cho mình. Sáng ngày hôm sau Phó Trạch Nhất nấu cho Cảnh Chi Hạ một nồi cháo rất khó ăn. Nhưng Cảnh Chi Hạ cảm thấy chỉ cần Phó Trạch Nhất biết nấu là đã rất đủ rồi. Phó Trạch Nhất ở lại nhà Cảnh Chi Hạ để làm việc và chăm sóc cô. Nhưng khi mèo ra ngoài anh không dám lại gần. May mắn thay Cảnh Chi Hạ đã mang mèo đi nên Phó Trạch Nhất mới dám tiến lại bàn làm việc. Anh đã mời Ngải Hân và một số người phụ trách dự án đến nhà làm việc. Thậm chí đã thay đổi địa chỉ phỏng vấn cho một ứng viên đến nhà Cảnh Chi Hạ. Kết quả Phó Trạch Nhất yêu cầu ứng viên đó nấu ăn khiến mọi người cảm thấy rất lạ. Nhưng tất cả đều là để phục vụ Cảnh Chi Hạ. Ngải Hân đưa món ăn cho Cảnh Chi Hạ. Cô rất vui vì tưởng là do Phó Trạch Nhất tự tay làm. Tuy nhiên Ngải Hân lại nói rằng Phó Trạch Nhất chưa bao giờ vào bếp. Cảnh Chi Hạ nghi ngờ mình có thể đã tưởng tượng ra, vì tối qua rõ ràng là Phó Trạch Nhất nấu cháo cho cô. Tuy nhiên Phó Trạch Nhất vẫn rất bá đạo và đã hôn Cảnh Chi Hạ. Điều này khiến cô rất phản cảm. Phó Trạch Nhất muốn biết họ có hôn nhau ngày hôm trước không, nhưng Cảnh Chi Hạ nói với anh rằng họ không hôn nhau vì cô bị ốm. Phó Trạch Nhất yên lòng khi biết Lâm không có cơ hội hôn cô. Sau đó anh yêu cầu Cảnh Chi Hạ ngày mai đừng gặp anh nữa. Mục đích của anh chính là không muốn Lâm xuất hiện và có bất kỳ tiếp xúc nào với Cảnh Chi Hạ. Hóa ra người đến ứng tuyển tại chỗ của Phó Trạch Nhất cũng được Phó Thịnh Vinh chú hai của anh sắp đặt. Phó Thịnh Vinh muốn biết thêm một số thông tin về Phó Trạch Nhất, nhưng kết quả là người đó chỉ làm một bữa ăn tại chỗ Phó Trạch Nhất và không thu được bất cứ thông tin giá trị nào. Do đó Phó Thịnh Vinh đã sắp xếp một con thuyền cho người đó và bảo anh ta trốn đi ngay trong đêm. Sau này không bao giờ được cho Phó Trạch Nhất thấy mặt anh ta nữa. Cảnh Chi Hạ theo lời hứa với Phó Trạch Nhất là không nhận cuộc gọi của Lâm nhanh chóng cắt máy. Không ngờ Phó Trạch Nhất tự mình đến tìm cô. Anh nói với Cảnh Chi Hạ rằng anh chỉ không gặp cô vào ngày mai. Việc không gặp nhau hôm nay không tính. Chỉ sau đó Lâm mới phát hiện rằng Phó Trạch Nhất đã lên máy bay đêm và đi ra nước ngoài để tránh cho Lâm có quá nhiều cơ hội tiếp xúc với Cảnh Chi Hạ. Chuyến bay cuối cùng cũng đã cất cánh và Lâm không thể trở về trong hôm nay. Điều này khiến Lâm vô cùng tức giận, vì trước đó đã nói là không sử dụng mọi thủ đoạn, nhưng giờ đây Phó Trạch Nhất lại dùng biện pháp như vậy để đối phó với anh. Sau đó Phó Trạch Nhất và Lâm mỗi người một ngày đều cố gắng chinh phục Cảnh Chi Hạ. Cả hai đều cạnh tranh với nhau vô cùng kịch liệt. Đôi khi tính cách và sở thích của họ khá khác biệt, và họ luôn hỏi xem liệu tình cảm hôm nay có tốt hơn hôm qua hay không. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ cảm thấy như mình bị rối loạn nhân cách và đã đến gặp bác sĩ tâm lý. Bác sĩ tâm lý không biết phải giải thích như thế nào, vì ông cho rằng Cảnh Chi Hạ đang yêu hai người cùng một lúc. Ngải Hân báo cho Lâm biết rằng Thịnh tổng đã đến và bảo anh nhanh chóng gặp mặt. Điều này khiến Lâm không biết phải làm thế nào, vì trước đó Phó Trạch Nhất đã không thông báo cho anh về việc quan trọng này. Khi Lâm gặp Thịnh tổng, anh ta mất phương hướng và không biết phải trả lời thế nào. Thịnh tổng cảm thấy Phó Trạch Nhất dường như chưa sẵn sàng để hợp tác với họ. Ngay lúc đó Cảnh Chi Hạ bước vào và nói với Thịnh tổng rằng họ đã sẵn sàng từ lâu. Sau đó Cảnh Chi Hạ giao tài liệu mà Phó Trạch Nhất đã chuẩn bị trước đó cho Thịnh tổng, hy vọng họ có thể hợp tác trong tương lai. Nhờ vào sự cố gắng của Cảnh Chi Hạ, cuối cùng hợp đồng cũng đã được ký kết. Tại bữa tiệc ăn mừng việc hợp tác với Thịnh tổng, có người tìm thấy dây tay của Cảnh Chi Hạ và đưa cho Lâm. Tuy nhiên Lâm không biết anh đã tặng dây tay cho Cảnh Chi Hạ. Lúc này tính cách của Phó Trạch Nhất xuất hiện. Phó Trạch Nhất cho rằng Cảnh Chi Hạ mất dây tay chắc chắn có gặp phải nguy hiểm. Phó Trạch Nhất vội vàng tìm kiếm và phát hiện Cảnh Chi Hạ đã ngất trong nhà vệ sinh và trán bị thương. Phó Trạch Nhất ngay lập tức đưa Cảnh Chi Hạ đến bệnh viện để kiểm tra. Kết quả là Cảnh Chi Hạ không gặp vấn đề gì nghiêm trọng, chỉ do hạ đường huyết dẫn đến tình trạng ngất xỉu, nhưng cũng cần nghỉ ngơi vài ngày tại bệnh viện. Phó Trạch Nhất cho rằng Lâm đã không chăm sóc Cảnh Chi Hạ tốt, thế nên anh gọi cho Mạc Tử Kỳ muốn loại bỏ Lâm hoàn toàn. Dù biết rằng điều này rất nguy hiểm, nhưng Phó Trạch Nhất cho rằng dù làm tổn thương chính mình, anh cũng không cho phép Cảnh Chi Hạ bị thương. Giản Bất Phàm phát hiện Mã Sĩ Hiền có quan hệ bên ngoài với một người phụ nữ khác, vì vậy anh chụp ảnh và cho Ngải Hân xem. Không ngờ Ngải Hân bảo Giản Bất Phàm đừng làm lớn chuyện và rồi cô quay đi. Ngải Hân có tâm trạng không tốt, một mình ở nhà uống rượu.
Giản Bất Phàm gõ cửa đến bên cạnh cô. Điều này làm Ngải Hân cảm thấy Giản Bất Phàm rất ấm áp, vì thế Ngải Hân đã dựa vào vai của Bất Phàm ngủ ngon lành. Điều này khiến Giản Bất Phàm cảm thấy hạnh phúc đến quá bất ngờ. Lâm cũng biết rằng do lỗi của mình đã làm Cảnh Chi Hạ bị thương, anh muốn Phó Trạch Nhất tha thứ cho mình, nhưng Phó Trạch Nhất cảm thấy mình không có thời gian để tức giận với Lâm. Trong lúc Phó Trạch Nhất và Lâm đang trò chuyện thì Cảnh Chi Hạ đã phát hiện. Cô nghĩ rằng Phó Trạch Nhất đang tự nói chuyện một mình, vì vậy cô thảo luận với Giản Bất Phàm về việc Phó Trạch Nhất có bí mật gì đó không thể nói cho người khác biết, và cô muốn điều tra việc này. Sau giờ làm việc, Giản Bất Phàm lại đến nhà Ngải Hân để mừng sinh nhật cô. Tuy nhiên anh chàng gặp Mã Sĩ Hiền đang cầm hành lý chuẩn bị đi. Giản Bất Phàm tức giận khi thấy Ngải Hân vẫn ở bên người đàn ông đó. Sau khi Mã Sĩ Hiền đi, anh tiến lại và hỏi Ngải Hân, tại sao cô chưa chia tay với Mã Sĩ Hiền? Ngải Hân yêu cầu Giản Bất Phàm dừng lại, nhưng Giản Bất Phàm càng nói càng phấn khích, khiến Ngải Hân không chịu nổi và vô tình làm vỡ lọ hoa. Tiếng động lớn đánh động đến những người bạn đồng nghiệp đang ẩn sau ghế sofa để tổ chức sinh nhật cho cô. Mọi người không thể giấu mình nữa và buộc phải ra ngoài, nhưng không khí trở nên rất khó xử. Cuối cùng Giản Bất Phàm cũng hiểu tại sao Ngải Hân muốn anh im lặng. Sau khi gửi lời chúc mừng đến Ngải Hân, đồng nghiệp cũng biết điều và rời đi. Giản Bất Phàm xin lỗi Ngải Hân. Ngải Hân cho Giản Bất Phàm biết cô đã chia tay với Mã Sĩ Hiền. Lần này là Mã Sĩ Hiền muốn tái hợp nhưng đã bị Ngải Hân từ chối. Cảnh Chi Hạ muốn tìm hiểu sự thật nên đã tự mình đến nhà Phó Trạch Nhất. Cô muốn thông qua các chi tiết để hiểu rõ hơn về Phó Trạch Nhất, nhưng Phó Trạch Nhất lo lắng mình sẽ bị Cảnh Chi Hạ phát hiện điều gì đó nên đã nhanh chóng đưa cô về nhà. Trong quá trình đó, Cảnh Chi Hạ cố tình đổ nước trái cây lên áo của Phó Trạch Nhất. Phó Trạch Nhất nhanh chóng đi vào phòng tắm để làm sạch áo, và Cảnh Chi Hạ lợi dụng cơ hội để kiểm tra thông tin trên máy tính của anh. Cô phát hiện lịch trình gặp gỡ của Phó Trạch Nhất với Mạc Tử Kỳ. Điều này làm cho Cảnh Chi Hạ cảm thấy kỳ lạ. Cảnh Chi Hạ muốn tìm cơ hội ở lại nên giả vờ bị chấn thương chân và không thể về. Biết Ngải Hân đã chia tay, Giản Bất Phàm quyết định ở lại đồng hành cùng cô. Kết quả là Ngải Hân lại lần nữa ngủ gục trên vai của Giản Bất Phàm. Lần này Giản Bất Phàm không còn xấu hổ, anh lấy chăn đắp lên Ngải Hân, còn anh thì nằm xuống sàn nhà. Giữa đêm vì bật điều hòa, Ngải Hân thấy Giản Bất Phàm hơi lạnh nên cô đã đắp chăn của mình cho anh. Điều này khiến trong lòng Giản Bất Phàm vui sướng như nở hoa. Nếu Cảnh Chi Hạ muốn ở lại, cô chỉ có thể dùng mỹ nhân kế. Vì vậy cô yêu cầu Phó Trạch Nhất hợp tác với mình làm những việc giữa nam và nữ nên làm. Lần này làm Phó Trạch Nhất sợ hãi, tưởng rằng Cảnh Chi Hạ muốn làm chuyện ấy với anh, nhưng không ngờ cô chỉ muốn chơi bài. Mặc dù Cảnh Chi Hạ là người đề xuất trò chơi, nhưng Phó Trạch Nhất thông minh chưa từng thua cô. Mặt Cảnh Chi Hạ dán đầy giấy khiến cô tức giận và không muốn chơi nữa. Phó Trạch Nhất không muốn làm Cảnh Chi Hạ buồn nên đã nhường cô một ván, và kết quả là Cảnh Chi Hạ thắng. Cô nói lên điều mình mong muốn trong lòng, hy vọng Phó Trạch Nhất không làm gì khiến cô thất vọng. Cô mong anh không lừa dối cô. Sau đó Cảnh Chi Hạ tặng cho Phó Trạch Nhất một tấm thẻ miễn tử. Vì vậy hai người say đắm nằm trên giường và cởi hết quần áo trên người. Khi Cảnh Chi Hạ tỉnh dậy, cô phát hiện Phó Trạch Nhất đã rời đi. Vì vậy cô đã rủ Giản Bất Phàm đến bệnh viện tìm Mạc Tử Kỳ. Kết quả ngoài cửa phòng làm việc của Mạc Tử Kỳ, cô lén nghe được cuộc trò chuyện giữa Phó Trạch Nhất và ông bác sĩ. Mạc Tử Kỳ nói với Phó Trạch Nhất rằng chỉ có thể có một người giữa họ được chọn. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ cảm thấy hơi bối rối. Khi Phó Trạch Nhất quay lưng để thanh toán, Cảnh Chi Hạ đã bảo Giản Bất Phàm giả vờ ngất xỉu để gọi Mạc Tử Kỳ giúp đỡ. Sau đó cô đã tận dụng cơ hội để lẻn vào phòng làm việc và xem hồ sơ bệnh của Mạc Tử Kỳ dành cho Phó Trạch Nhất. Cô phát hiện chuyện Phó Trạch Nhất mắc chứng đa nhân cách và chỉ có một trong hai nhân cách, Phó Trạch Nhất hoặc Lâm, có thể sống. Cảnh Chi Hạ cảm thấy người luôn yêu cô là Lâm, trong khi đó Phó Trạch Nhất chỉ có sự tính toán và lừa dối đối với cô. Lời nói của Cảnh Chi Hạ khiến Phó Trạch Nhất không thể chấp nhận. Ban đầu Phó Trạch Nhất thực sự chỉ muốn lừa dối Cảnh Chi Hạ để lấy quyền sở hữu của khách sạn, nhưng sau đó Phó Trạch Nhất đã yêu Cảnh Chi Hạ và tất cả những gì anh ấy đã dành cho cô đều là chân thành. Tối qua Cảnh Chi Hạ đã tặng cho Phó Trạch Nhất một lá bài poker. Cô nói với anh rằng miễn là anh giữ lá bài đó thì dù anh có làm sai điều gì cũng sẽ được tha thứ. Nhưng Cảnh Chi Hạ đã xé nát lá bài đó. Cô không muốn tha thứ cho Phó Trạch Nhất vì sự lừa dối của anh. Phó Trạch Nhất cảm thấy rất tuyệt vọng với cách cư xử của Cảnh Chi Hạ và quay người bước vào phòng mổ. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ rất lo lắng. Chỉ cần Phó Trạch Nhất vào phòng mổ thì chắc chắn một trong hai nhân cách sẽ bị xóa sổ. Cảnh Chi Hạ xin Phó Trạch Nhất không phẫu thuật, nhưng Phó Trạch Nhất chỉ nói với cô một câu: những gì anh không có được người khác cũng không được mong muốn. Khi cuộc phẫu thuật của Phó Trạch Nhất kết thúc, Mạc Tử Kỳ nói với anh rằng anh có thể xuất viện và sau này anh có thể tiếp tục mối quan hệ bình thường với Cảnh Chi Hạ. Nghe xong Phó Trạch Nhất trở nên rất buồn bã. Anh cảm thấy anh và Cảnh Chi Hạ chưa bao giờ bắt đầu, vậy làm sao có thể kết thúc? Cô tiểu thư của gia đình nhà họ Hạ, Hạ Bối Nhi đã để mắt đến Phó Trạch Nhất. Cô cảm thấy mình có thể tiến xa hơn trong mối quan hệ với Phó Trạch Nhất. Mặc dù Hạ tổng cho rằng mình đã quen biết với nhà họ Phó hơn 20 năm nhưng lại không tự tin có thể chiếm được lòng Phó Trạch Nhất. Tuy nhiên Hạ Bối Nhi lại tin rằng cô có khả năng thuần phục con ngựa hoang của Phó Trạch Nhất, vì cô có nền tảng trong việc thuần hóa ngựa. Giản Bất Phàm đi tìm Cảnh Chi Hạ vì nghĩ rằng cô đang làm liều bằng cách cắt cổ tay trong nhà vệ sinh. Giản Bất Phàm nhanh chóng vào cứu, nhưng hóa ra Cảnh Chi Hạ chỉ đang không vui và đang làm sạch nhà vệ sinh. Cảnh Chi Hạ nói với Giản Bất Phàm rằng cô đã chặn Phó Trạch Nhất. Sau đó cô kêu Giản Bất Phàm nhanh chóng rời khỏi nhà vệ sinh nữ nếu không muốn bị bắt. Ngải Hân thông báo cho Phó Trạch Nhất rằng mọi người ngoài kia đang đồn đoán về tin đồn tình ái giữa anh và tiểu thư gia đình trang sức Hạ Lai Hạ Bối Nhi.
Điều này khiến Phó Trạch Nhất rất ngạc nhiên vì anh hoàn toàn không có mối quan hệ nào với Hạ Bối Nhi, vậy mà lại có tin đồn. Khi Phó Trạch Nhất trở về nhà, anh thấy Hạ Bối Nhi đang chờ anh. Điều này khiến Phó Trạch Nhất rất bất ngờ. Cha anh Phó Quốc Cường nói với Phó Trạch Nhất rằng Hạ Bối Nhi là đối tác hợp tác trong tương lai của gia đình họ. Ông rất thích việc Hạ Bối Nhi chụp lén Phó Trạch Nhất làm phương tiện quảng cáo. Ông cho rằng Hạ Bối Nhi thực sự là một thiên tài kinh doanh. Một thời gian sau họ sẽ thông báo cho giới truyền thông rằng đó chỉ là một sự hợp tác chiến lược. Phó Trạch Nhất cũng cảm thấy rằng ý kiến của Hạ Bối Nhi khá tốt. Đây cũng chính là cơ hội để làm cho Cảnh Chi Hạ hối hận và quay lại với anh. Hạ Bối Nhi thấy rằng nhiều đồ vật trong nhà Phó Trạch Nhất đều thuộc về Cảnh Chi Hạ nên cô đã yêu cầu Phó Trạch Nhất vứt bỏ chúng. Cô không muốn nhìn thấy đồ vật của một phụ nữ khác xuất hiện trước mặt mình. Điều này làm Phó Trạch Nhất rất tức giận. Anh đã đẩy Hạ Bối Nhi ra khỏi cửa và nói với cô rằng người không nên xuất hiện trong nhà anh không phải là Cảnh Chi Hạ mà là Hạ Bối Nhi. Điều này làm cho Hạ Bối Nhi cực kỳ tức giận. Cô đã đổ hết sự oán giận của mình lên Cảnh Chi Hạ. Bên này Giản Bất Phàm đã chuẩn bị sẵn sàng. Anh lấy chiếc nhẫn kim cương trong tay mình và quỳ gối hy vọng Ngải Hân sẽ gả cho anh. Hành động của Giản Bất Phàm khiến Mã Sĩ Hiền cảm thấy rất buồn cười. Hắn cho rằng họ chỉ đang diễn kịch, nhưng ai ngờ Ngải Hân thực sự đã đồng ý lời cầu hôn của Giản Bất Phàm và đeo nhẫn lên ngón áp út của mình. Sau đó cô quay lại và chủ động hôn Giản Bất Phàm. Khi về nhà, Ngải Hân đã chủ động hôn Giản Bất Phàm, nhưng chính lúc này cô nhận được cuộc gọi từ Phó Thịnh Vinh, người đã yêu cầu cô hành động. Tâm trạng của Ngải Hân đột ngột thay đổi. Cô cảm thấy mình không nên làm ảnh hưởng đến Giản Bất Phàm nên đã trả lại chiếc nhẫn cho anh. Điều này khiến Giản Bất Phàm khó chịu không thôi, vì anh và Ngải Hân mới chỉ xác định mối quan hệ nhưng mọi thứ đã đảo lộn. Ngải Hân đã gửi tin nhắn cho Phó Trạch Nhất xin nghỉ vài ngày và Phó Trạch Nhất đã đồng ý. Phó Trạch Nhất được Hạ Bối Nhi dẫn đi thử váy cưới. Tại đó anh đã gặp lại Cảnh Chi Hạ. Cô đã biết về mối quan hệ giữa Phó Trạch Nhất và Hạ Bối Nhi. Hạ Bối Nhi đã bảo Cảnh Chi Hạ yên tâm vì cô đã đặt tiệc cưới tại khách sạn Ngải Chiết, đảm bảo sẽ mang lại lợi ích lớn cho khách sạn của họ. Lời nói này khiến cả Phó Trạch Nhất và Cảnh Chi Hạ cảm thấy tức giận. Hạ Bối Nhi mời Cảnh Chi Hạ thảo luận về kế hoạch tổ chức tiệc và còn yêu cầu cô giúp mình đặt nhẫn đính hôn. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ rất ngạc nhiên nhưng cuối cùng cô vẫn đồng ý. Sau đó Hạ Bối Nhi kể cho Phó Trạch Nhất biết về việc Cảnh Chi Hạ đã giúp cô đặt nhẫn. Phó Trạch Nhất cảm thấy rằng Cảnh Chi Hạ không còn tình cảm với anh, thậm chí còn giúp Hạ Bối Nhi đặt nhẫn. Lễ đính hôn giữa Phó Trạch Nhất và Hạ Bối Nhi nhanh chóng diễn ra. Ai ngờ Hạ Bối Nhi lại mời Cảnh Chi Hạ lên sân khấu và yêu cầu cô đưa nhẫn cho Phó Trạch Nhất. Sau đó Phó Trạch Nhất đeo nhẫn cho Hạ Bối Nhi. Điều này khiến cả Phó Trạch Nhất và Cảnh Chi Hạ rất ngạc nhiên. Họ không ngờ Hạ Bối Nhi lại mưu mô như vậy. Chưa dừng lại ở đó, Hạ Bối Nhi còn công bố trên sân khấu rằng Cảnh Chi Hạ hiện đang độc thân và Hạ Bối Nhi muốn chọn một chàng trai lý tưởng cho Cảnh Chi Hạ. Cảnh Chi Hạ thực sự không biết phải phản ứng thế nào. Đúng lúc đó, người mà Phó Trạch Nhất đã sắp xếp trước đã tắt đèn trong hội trường. Nơi đó trở nên tối om. Phó Trạch Nhất nắm lấy tay Cảnh Chi Hạ và cả hai nhanh chóng trốn thoát. Cảnh Chi Hạ đã giật tay ra khỏi Phó Trạch Nhất và nói với anh rằng sau này đừng tìm cô nữa. Mặc cho Phó Trạch Nhất giải thích rằng anh chỉ tổ chức một sự kiện kinh doanh, nhưng Cảnh Chi Hạ không muốn nghe và quay đi. Phó Trạch Nhất muốn đuổi theo Cảnh Chi Hạ đến mức gần như điên rồ. Trên đường phố có thể thấy rất nhiều áp phích mà Phó Trạch Nhất dán lên cho Cảnh Chi Hạ. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ nghĩ rằng Phó Trạch Nhất gần như đã điên lên. Cảnh Chi Hạ tình cờ gặp Diệp Vũ Tây trên đường, không ngờ anh ta đang đi tham dự lễ cưới của mẹ Cảnh Chi Hạ và anh trai anh. Vì vậy Cảnh Chi Hạ đã kéo Diệp Vũ Tây đi và giả vờ là bạn trai của mình để cho Phó Trạch Nhất xem. Tuy nhiên Phó Trạch Nhất hoàn toàn không tin rằng họ đang hẹn hò. Cảnh Chi Hạ muốn Phó Trạch Nhất tin nên đã cố ý hôn Diệp Vũ Tây trước mặt anh. Điều này khiến Phó Trạch Nhất không chịu nổi và rời đi. Cảnh Chi Hạ bảo Phó Trạch Nhất sau này đừng tìm cô nữa, hy vọng đó sẽ là lần cuối cùng họ gặp nhau trong cuộc đời này. Cô không muốn gặp lại Phó Trạch Nhất nữa. Cảnh Chi Hạ buồn vì đã mất Lâm. Cô đến quán bar một mình và uống rất nhiều, đến mức say mềm và suýt ngã. May mắn thay Phó Trạch Nhất đã đến kịp thời và đưa cô về nhà. Khi Phó Trạch Nhất đặt Cảnh Chi Hạ lên ghế sofa, cô đã hôn anh, nhưng lúc này trong miệng cô vẫn gọi tên Lâm. Điều này làm Phó Trạch Nhất cảm thấy rất buồn. Anh nghĩ rằng trong trái tim Cảnh Chi Hạ chỉ có Lâm và không có chỗ nào dành cho mình. Vì vậy anh đã quay lưng đi. Sáng hôm sau Lâm đã đến và gọi cửa nhà Cảnh Chi Hạ. Khi anh nói về bản nhạc piano nổi tiếng của mình, Cảnh Chi Hạ đã hạnh phúc ôm anh. Cảnh Chi Hạ nghĩ rằng Lâm đã bị Phó Trạch Nhất loại bỏ, nhưng Lâm nói với Cảnh Chi Hạ rằng thực ra Phó Trạch Nhất chưa đủ tàn nhẫn để làm điều đó. Hiện tại họ vẫn đang dùng cùng một cơ thể. Đúng lúc đó Cảnh Chi Hạ nhận được cuộc gọi từ mẹ mình. Mẹ Cảnh Chi Hạ nói rằng bà muốn hủy bỏ lễ cưới. Cảnh Chi Hạ vội vàng đến nơi để giải quyết vấn đề. Khi đến nơi, Cảnh Chi Hạ phát hiện ra rằng mẹ mình đã làm mất nhẫn cưới và đang cắn rứt. Chính vì vậy bà quyết định không cưới chồng nữa. Cảnh Chi Hạ dẫn theo Lâm đi tìm chiếc nhẫn. Tuy nhiên mẹ cô nói rằng chiếc nhẫn đã bị một con mèo cắn và mang đi. Hai người bắt đầu tìm kiếm con mèo. Sau một hồi tìm kiếm, họ đã tìm thấy tổ của con mèo nơi có chiếc nhẫn mà mẹ Cảnh Chi Hạ đã mất. Cảnh Chi Hạ đem chiếc nhẫn trả lại cho mẹ mình, nhưng cô biết rằng con mèo sẽ không thích những thứ cứng như chiếc nhẫn. Cuối cùng mẹ Cảnh Chi Hạ thừa nhận là bà đã giấu chiếc nhẫn vào tổ mèo vì bà không muốn kết hôn nữa. Điều này làm cho ông chồng Diệp Minh rất bối rối, nghĩ rằng mình đã làm gì sai. Mẹ Cảnh Chi Hạ tên là Tinh Tinh. Sau khi nhận được cuộc gọi từ Cảnh Chi Hạ vào tối hôm trước, trong đó cô con gái say rượu của bà đã nói rằng cô không muốn mẹ cô rời xa mình. Tinh Tinh cảm thấy Cảnh Chi Hạ không muốn bà kết hôn vì nếu vậy cô sẽ cô đơn.
Khi biết được điều này, Cảnh Chi Hạ nói với mẹ rằng đó chỉ là một hiểu lầm. Cô mong muốn mẹ cô kết hôn sớm nhất có thể. Cô sẽ chúc mừng mẹ mình có một gia đình hạnh phúc. Cuối cùng dưới sự giải thích của con gái, Tinh Tinh đã thay đổi quyết định và đồng ý kết hôn với Diệp Minh. Ngày hôm sau tại đám cưới của Tinh Tinh và Diệp Minh, Nhạc Công không thể tham gia vì có việc bận. Điều này khiến Tinh Tinh rất bất mãn. Lúc này Lâm đã giải quyết vấn đề nhạc cho buổi lễ bằng cách trình diễn một giai điệu tuyệt vời. Điều này khiến những người có mặt ở đó đều rất ghen tị với Cảnh Chi Hạ vì cô có một anh bạn trai như thế. Khi Tinh Tinh ném bó hoa Cảnh Chi Hạ đã bắt được, mọi người đều hô vang mong muốn Cảnh Chi Hạ và Lâm sẽ ở bên nhau. Trong buổi lễ, Lâm đã mời Cảnh Chi Hạ khiêu vũ. Lúc này Cảnh Chi Hạ thực sự không biết cô thích ai trong hai người họ. Trước đó Lâm đã có nhiều cơ hội để giải thích cho Cảnh Chi Hạ biết anh là ai nhưng anh không nói. Đó cũng là lý do tại sao Cảnh Chi Hạ thất vọng với Lâm, nên cô muốn họ cùng nhau suy nghĩ rõ ràng trước khi quyết định. Khi trở về nhà, Cảnh Chi Hạ kể lại tất cả mọi chuyện cho mẹ mình. Tinh Tinh cảm thấy con gái mình đã bị lừa gạt và rất đáng thương. Tinh Tinh liền gọi điện cho Diệp Minh bảo anh chuyển tiền cho Cảnh Chi Hạ để trả nợ. Phó Quốc Cường đã gọi Cảnh Chi Hạ đến và yêu cầu cô rời xa Phó Trạch Nhất. Chỉ cần Cảnh Chi Hạ đồng ý thì cô có thể đưa ra bất kỳ giá nào. Nhưng lúc đó Phó Trạch Nhất xuất hiện đổ tất cả số tiền của Cảnh Chi Hạ vào bể bơi. Phó Trạch Nhất bảo rằng chỉ cần anh không nói lời nào thì không ai có thể thay đổi được điều gì. Khi Cảnh Chi Hạ nhận túi xách của mình, cô cũng bị Phó Trạch Nhất kéo xuống nước. Khi hai người lên bờ thấy Cảnh Chi Hạ ướt đẫm, Phó Trạch Nhất đã lấy máy sấy tóc sấy cho cô. Cảnh Chi Hạ cảm động trước hành động này của Phó Trạch Nhất, nhưng sau đó cô vẫn quyết định đi tìm Phó Quốc Cường muốn trả tiền để mua lại cổ phần. Lần này Phó Quốc Cường không còn cứng rắn như trước, thậm chí ông còn mời cô ăn một bữa tối. Sau khi Cảnh Chi Hạ rời khỏi đó, cô đã nói với Phó Trạch Nhất rằng dù Phó Quốc Cường rất thông minh nhưng cô cảm thấy hiện tại Phó Quốc Cường bắt đầu có vấn đề về trí nhớ. Phó Trạch Nhất lo lắng rằng với việc trí nhớ của cha mình giảm sút, vì vậy anh đã nhờ Cảnh Chi Hạ giúp mình sắp xếp và gắn kết hình ảnh trong album gia đình, giúp Phó Quốc Cường có thể nhớ được danh tính và tên của khách qua album. Nhờ sự sắp xếp của Cảnh Chi Hạ, album giờ đây có các chú thích, và khi có khách đến nhà, Phó Quốc Cường cũng có thể xác định được ai là ai qua album. Để tìm kiếm lợi ích cho gia đình nhà họ Phó, Phó Quốc Cường đã chủ động tìm gặp Hạ tổng để thảo luận về việc hợp tác trong tương lai. Điều này khiến Hạ tổng cảm thấy vô cùng ngạc nhiên. Một người mạnh mẽ như Phó Quốc Cường lại có thể cúi đầu và nhận lỗi vì Phó Trạch Nhất. Điều này thật sự rất hiếm có, khó tìm. Dưới sự nỗ lực của Phó Quốc Cường, cuối cùng hợp đồng hợp tác đã được ký kết. Cảnh Chi Hạ hẹn Phó Trạch Nhất gặp mặt, nhưng người đến gặp cô lại là Nhân Cách Lâm, bởi vì ngày hôm trước là ngày giỗ của Phó Tự Lâm. Sau khi gặp chú hai, tâm trạng của Phó Trạch Nhất không tốt nên anh đã không muốn ra ngoài. Chính vì vậy Phó Trạch Nhất đã để Lâm ra gặp Cảnh Chi Hạ. Tuy nhiên Lâm không muốn kể cho Cảnh Chi Hạ về mối quan hệ giữa Phó Trạch Nhất và Phó Tự Lâm, chờ cho đến khi Phó Trạch Nhất tỉnh lại anh sẽ kể cho cô. Cảnh Chi Hạ bắt giữ Mạc Tử Kỳ và yêu cầu anh tiết lộ sự thật về mối quan hệ giữa Phó Trạch Nhất và Phó Tự Lâm. Dưới sự đe dọa của Cảnh Chi Hạ, Mạc Tử Kỳ đã nói ra sự việc 20 năm trước một nhóm người muốn bắt cóc Phó Trạch Nhất, nhưng kết quả là họ đã bắt cóc cả Phó Tự Lâm. Tuy nhiên khi Phó Tự Lâm cố gắng trốn thoát qua cửa sổ trên mái nhà, anh đã bị một chiếc xe hơi đâm ngỏm củ tỏi luôn trên đường, và mối quan hệ giữa họ bắt đầu từ đó. Lâm thay Phó Trạch Nhất đến công ty để xử lý công việc. Mặc dù mặt ngoài anh giả vờ rất giống Phó Trạch Nhất nhưng khi xử lý vấn đề anh lại rất vất vả. Vì vậy Lâm đã vào nhà vệ sinh hy vọng Phó Trạch Nhất sẽ tỉnh lại sớm, nhưng anh đã bị Giản Bất Phàm phát hiện. Giản Bất Phàm không biết tại sao Phó Trạch Nhất lại tự nói chuyện với mình trước gương. Hạ Bối Nhi dẫn người tìm đến Cảnh Chi Hạ gây sự. Giản Bất Phàm biết được và mang người đến ngăn chặn. Hạ Bối Nhi cảnh báo Cảnh Chi Hạ đừng xen vào chuyện không liên quan. Lần này cô muốn tìm Phó Trạch Nhất, vì vậy họ đã đến văn phòng yêu cầu Phó Trạch Nhất bồi thường. Vì trước đó gia đình nhà họ Phó đã sử dụng trái phép bằng sáng chế của Hạ thị. Hạ Bối Nhi yêu cầu Phó Trạch Nhất phải bồi thường 5 tỷ. Điều này khiến Phó Trạch Nhất và Cảnh Chi Hạ cảm thấy rất tức giận. Họ cho rằng Hạ Bối Nhi đã quá đáng. Tuy nhiên Hạ Bối Nhi cho rằng nếu Phó Trạch Nhất không muốn trả tiền thì anh phải quỳ xin lỗi tại một sự kiện lớn. Lâm đã yêu cầu Hạ Bối Nhi cho anh một ít thời gian để chuẩn bị 5 tỷ. Cảnh Chi Hạ nghĩ rằng nếu Phó Trạch Nhất ở đó thì tốt biết bao, anh chắc chắn sẽ có cách giải quyết vấn đề. Cô đã yêu cầu Lâm mở máy tính của Phó Trạch Nhất nhưng Lâm không biết mật khẩu của anh. Cảnh Chi Hạ nhanh chóng thử mật khẩu và phát hiện rằng nó là tên của cô. Đúng lúc đó cô nhận được cuộc gọi từ Phó Thịnh Vinh. Ông cho rằng Phó Trạch Nhất không nên đồng ý trả 5 tỷ cho Hạ Bối Nhi và cũng không nên quỳ xin lỗi. Sau cùng Hạ Bối Nhi chỉ hướng mục tiêu vào một mình Phó Trạch Nhất. Tốt nhất anh nên từ chức. Điều này khiến Cảnh Chi Hạ tin rằng Phó Thịnh Vinh chắc chắn đã liên kết với Hạ Bối Nhi từ trước, bởi vì Phó Trạch Nhất chỉ đồng ý trả tiền mà không hề nói về việc quỳ xin lỗi. Phó Thịnh Vinh cũng rất láo cá. Ông khẳng định ông đã tìm đến Hạ Bối Nhi để xin ơn. Lúc đó chính Hạ Bối Nhi đã yêu cầu Phó Trạch Nhất phải quỳ xuống nên ông mới biết. Cảnh Chi Hạ nghĩ rằng nếu Phó Thịnh Vinh không giúp đỡ thì thôi và cô đã ngắt máy. Cảnh Chi Hạ nghĩ rằng chỉ có Phó Trạch Nhất trở lại mới giải quyết được vấn đề. Khi Cảnh Chi Hạ tan làm, cô thấy một người lẻn vào văn phòng để tìm kiếm điều gì đó. Cảnh Chi Hạ nhanh chóng ẩn mình và gọi cho phòng bảo vệ. Nhưng vào lúc đó kẻ trộm đã phát hiện ra cô. Hắn dùng cái búa đập về phía Cảnh Chi Hạ. Lâm xuất hiện đúng lúc và hạ gục tên trộm. Cảnh Chi Hạ nắm chặt Lâm và trách móc Phó Trạch Nhất vì sao giờ anh mới xuất hiện. Điều này khiến Lâm rất bất ngờ, không nghĩ rằng trong lúc nguy hiểm người Cảnh Chi Hạ nghĩ đến lại là Phó Trạch Nhất. Mạc Tử Kỳ tìm đến Cảnh Chi Hạ mong cô sẽ thuyết phục Lâm rời khỏi cơ thể của Phó Trạch Nhất. Dù sao đi chăng nữa cơ thể đó cũng là của Phó Trạch Nhất.
Cuộc trò chuyện giữa họ cũng đã bị Lâm nghe thấy, khiến anh cảm thấy thậm chí Cảnh Chi Hạ cũng cho rằng mình thừa thãi và anh cảm thấy rất buồn bã. Giản Bất Phàm tìm đến Ngải Hân thì phát hiện cô thậm chí còn liên quan đến Phó Thịnh Vinh. Ngải Hân đã chuyển tất cả thông tin của Phó Trạch Nhất cho Phó Thịnh Vinh. Tuy nhiên do áp lực quá lớn, Ngải Hân muốn từ chức, nhưng Phó Thịnh Vinh đã từ chối yêu cầu của cô và rời đi. Khi biết được bí mật của Ngải Hân, Giản Bất Phàm cảm thấy rất thất vọng. Hóa ra Ngải Hân là gián điệp do Phó Thịnh Vinh sắp đặt bên cạnh Phó Trạch Nhất. Lý do cô từ chối ở lại với anh cũng chính vì thế, nhưng Ngải Hân không giải thích cho Giản Bất Phàm. Lâm tìm đến Cảnh Chi Hạ muốn từ biệt cô và trả lại cơ thể cho Phó Trạch Nhất. Cảnh Chi Hạ đưa Lâm đến nhà hát. Cô đã thuê toàn bộ nhà hát chỉ để Lâm biểu diễn riêng cho cô. Ngải Hân hẹn Phó Thịnh Vinh ra ngoài và tặng ông một chiếc đồng hồ làm quà. Từ nay về sau cô sẽ đi du học. Phó Thịnh Vinh hy vọng sau khi Ngải Hân hoàn thành chương trình du học cô sẽ tiếp tục phục vụ cho ông. Tuy nhiên trong lòng Ngải Hân cảm thấy khinh bỉ những hành động của Phó Thịnh Vinh và muốn rời bỏ anh. Phó Thịnh Vinh biết được Phó Trạch Nhất và Cảnh Chi Hạ đang ở nhà hát qua lời kể của Ngải Hân. Ông đến và thấy Phó Trạch Nhất đang chơi dương cầm cho Cảnh Chi Hạ. Phó Thịnh Vinh cảm thấy rất xúc động, không ngờ nhân cách thứ hai của Phó Trạch Nhất lại là con trai của mình. Sau khi tiễn Cảnh Chi Hạ về, Phó Tự Lâm bị Phó Thịnh Vinh gọi đi. Phó Thịnh Vinh bảo Lâm không nên chỉ chấp nhận mình biến mất như thế. Ông đã tìm được bác sĩ sẽ xóa bỏ hoàn toàn Phó Trạch Nhất. Sau này Lâm sẽ không còn là bóng lưng của ai nữa. Phó Thịnh Vinh muốn sử dụng nhân cách của Lâm để hoàn toàn xóa bỏ tất cả mọi người. Dù Lâm có phải là nhân cách của Phó Tự Lâm hay không, ông cũng không mềm lòng. Cuối cùng trong mắt Phó Thịnh Vinh, Lâm chỉ là một bóng đen mà thôi. Lâm trở về nhà trong tình trạng tâm hồn rối bời. Đối diện với gương anh mắng Phó Trạch Nhất một trận dữ dội. Bây giờ nếu anh không ra thì anh sẽ bị người khác hủy diệt, thậm chí người yêu của anh cũng sẽ bị hủy hoại. Lời nói của Lâm đã làm tổn thương Phó Trạch Nhất và anh đã xuất hiện từ sâu thẳm trong tâm hồn mình. Sáng hôm sau, Cảnh Chi Hạ đến thăm Lâm và phát bản nhạc yêu thích của anh. Rất nhanh Cảnh Chi Hạ đã nằm đơ ra trên sofa và ngủ thiếp đi. Lâm đắp chăn cho Cảnh Chi Hạ. Trong giấc mơ cô vẫn gọi tên Phó Trạch Nhất. Lâm cảm thấy trong lòng Cảnh Chi Hạ chỉ có Phó Trạch Nhất. Không lâu sau Cảnh Chi Hạ tỉnh dậy, Lâm nắm tay cô khiến Cảnh Chi Hạ cảm thấy xấu hổ và cảm thấy cô nên giữ khoảng cách với Lâm. Cảnh Chi Hạ quyết định rời khỏi đây, nhưng vừa lên xe thì cô phát hiện ra mình đã để quên điện thoại và quay lại tìm. Sau một thời gian dài Lâm mới mở cửa. Cảnh Chi Hạ lấy điện thoại và quay đi. Ngay sau đó Phó Thịnh Vinh xuất hiện trong phòng của Lâm. Hóa ra họ đang thương lượng vấn đề nên đã để Cảnh Chi Hạ chờ ở cửa. Khi Cảnh Chi Hạ về nhà, cô mở điện thoại ra và phát hiện có một đoạn video. Đó là cuộc trò chuyện giữa Phó Thịnh Vinh và Lâm. Phó Thịnh Vinh muốn Phó Trạch Nhất biến mất hoàn toàn, nhưng muốn Lâm chuyển quyền sở hữu cho ông. Ngay sau khi Cảnh Chi Hạ xem xong đoạn video, cô đã bị bắt đi. Phó Thịnh Vinh đã dẫn người đến bắt cóc Cảnh Chi Hạ. Ông dự định giữ cô lại trong 2 ngày rồi sau đó mới thả cô ra. Lúc đó gia sản của họ Phó sẽ thuộc về Phó Thịnh Vinh một cách suôn sẻ. Lâm đã giam Cảnh Chi Hạ vào phòng để ngăn cô can thiệp vào kế hoạch loại bỏ Phó Trạch Nhất. Cảnh Chi Hạ đau đớn như tim bị đâm thủng. Cô cầu xin Lâm tha cho Phó Trạch Nhất. Cảnh Chi Hạ nói với Lâm rằng cô chẳng hề yêu anh. Trái tim cô luôn dành cho Phó Trạch Nhất và không bao giờ thuộc về Lâm. Cô bảo Lâm đừng mơ mộng nữa. Trong trái tim cô luôn có mặt của Phó Trạch Nhất. Lâm rất đau lòng sau khi nghe lời Cảnh Chi Hạ. Anh bảo cô ở nhà đợi anh sẽ trở về ngay. Lâm mang hợp đồng đến gặp Phó Thịnh Vinh và đã ký xong. Phó Thịnh Vinh bảo Lâm tuân theo sắp xếp của ông. Ông đã sắp xếp một bác sĩ ở nước ngoài chỉ đợi Lâm đến để điều trị. Khi Phó Trạch Nhất bị xóa sổ, mọi thứ sẽ thuộc về Lâm. Cứ như vậy Phó Thịnh Vinh đã trở thành chủ tịch hội đồng quản trị. Nhưng vẫn có một số cổ đông phản đối việc Phó Thịnh Vinh lên nắm quyền. Họ cho rằng sự ra đi của Phó Trạch Nhất có gì đó không đúng, nên điều tra rõ ràng trước khi quyết định. Đúng lúc này Phó Trạch Nhất bước vào. Điều này khiến tất cả mọi người rất ngạc nhiên, đặc biệt là Phó Thịnh Vinh càng ngạc nhiên hơn. Phó Trạch Nhất cho mọi người biết rằng Phó Thịnh Vinh luôn muốn hãm hại anh. Anh còn lấy ra bản ghi âm từ tay và cho mọi người nghe. Đó cũng là thứ mà thư ký của Phó Thịnh Vinh trao cho Phó Trạch Nhất. Không chỉ thế, Phó Trạch Nhất còn tìm được bằng chứng về việc Phó Thịnh Vinh âm mưu hãm hại Phó Quốc Cường. Khi Phó Quốc Cường bị bệnh, Phó Thịnh Vinh đã thấy anh trai ngỏm củ tỏi mà không cứu, đã vậy còn đổ thuốc của anh trai đi. Phó Trạch Nhất có đoạn video giám sát của ngày hôm đó trong tay. Tất cả những cổ đông hiện đang có mặt đều rất tức giận. Họ chỉ trích Phó Thịnh Vinh vì đã hãm hại anh trai và cháu trai của mình. Ông ta không xứng đáng làm người đứng đầu nhà họ Phó. Cảnh Chi Hạ nhận ra món ăn mà Lâm nấu cho cô đã nhầm lẫn đường với muối và hiểu ngay rằng người liên lạc với cô suốt thời gian qua chính là Phó Trạch Nhất. Đúng lúc đó Phó Trạch Nhất gọi Giản Bất Phàm đến để thả Cảnh Chi Hạ đi. Vì vậy Cảnh Chi Hạ nhanh chóng lái xe đến nhà họ Phó để tìm anh. Khi Phó Thịnh Vinh đang biện hộ thì cảnh sát tới. Họ muốn bắt Phó Thịnh Vinh nhưng ông ta đã trốn thoát. Phó Trạch Nhất nhanh chóng theo đuổi, nhưng Phó Thịnh Vinh đã sử dụng thang máy để trốn thoát. Khi Phó Trạch Nhất đến bãi đậu xe ngầm, anh không thấy dấu vết gì. Đúng lúc này Cảnh Chi Hạ xuất hiện. Phó Trạch Nhất nhanh chóng quay lại tiến về phía người phụ nữ anh yêu, nhưng bất ngờ Phó Thịnh Vinh lái xe tới hướng thẳng về phía Cảnh Chi Hạ, đâm trực tiếp vào cô. Phó Trạch Nhất dùng tất cả sức mình để ôm chặt Cảnh Chi Hạ và chiếc xe đã đâm bay anh ra khỏi đường. Nhưng lúc này người bị đâm không phải là Phó Trạch Nhất mà là Lâm, người đã ra đi để bảo vệ Phó Trạch Nhất. Phó Trạch Nhất nhìn Lâm gặp nạn mà nhớ lại khoảnh khắc thời thơ ấu khi anh và Phó Tự Lâm bị bắt cóc. Phó Tự Lâm lớn hơn Phó Trạch Nhất vài tuổi. Anh lo lắng cho Phó Trạch Nhất nên đã hát bài hát dành cho trẻ em để giảm áp lực và Phó Trạch Nhất nhanh chóng ngủ. Lợi dụng lúc kẻ bắt cóc cũng đã ngủ, Phó Tự Lâm đã mở dây trói và giúp Phó Trạch Nhất thoát ra.
Sau đó cả hai đều trốn thoát. Thế nhưng trong một khoảnh khắc hai người đã gây sự chú ý và khiến bọn bắt cóc cảnh giác. Phó Tự Lâm đã yêu cầu Phó Trạch Nhất chạy trước, còn anh ở lại giữ chân bọn chúng cho em trai. Kết quả là Phó Tự Lâm đã bị một chiếc xe của bọn bắt cóc đâm trúng. Lần này Lâm một lần nữa đã ngỏm củ tỏi thay cho Phó Trạch Nhất. Anh mong muốn Phó Trạch Nhất sau này sẽ chăm sóc tốt cho Cảnh Chi Hạ. Có như vậy anh mới có thể yên lòng. Còn Phó Thịnh Vinh thì đã bị cảnh sát có mặt kịp thời bắt giữ. Phó Trạch Nhất đã được điều trị tại bệnh viện. Đồng thời Phó Quốc Cường cũng đã hoàn thành phẫu thuật điều trị. Mọi chuyện đều diễn ra suôn sẻ làm Phó Trạch Nhất rất vui mừng. Ngải Hân đến thăm Phó Trạch Nhất thông báo cô sẽ đi du học. Phó Trạch Nhất cảm ơn Ngải Hân vì đã giúp đỡ tố cáo Phó Thịnh Vinh nên mới có kết quả hiện tại. Không ngờ Giản Bất Phàm cũng mang theo hành lý muốn đi cùng Ngải Hân. Giản Kiến cảm thấy con trai mình sau khi có vợ thì đã quên mất cha, thậm chí không chào hỏi bác sĩ mà cứ đi thẳng. Thật sự là đã nuôi con trai mình vô ích. Cảnh Chi Hạ được Phó Trạch Nhất mời đi ăn. Cô nhìn thấy mọi người trong nhà hàng đang chuẩn bị cầu hôn và nghĩ rằng Phó Trạch Nhất sắp cầu hôn mình. Cô rất hạnh phúc và thực sự mọi chuyện diễn ra giống như cô đã nghĩ. Phó Trạch Nhất thực sự muốn cầu hôn. Cảnh Chi Hạ đã chấp nhận lời cầu hôn từ Phó Trạch Nhất. Hai người ôm chặt nhau trao cho nhau nụ hôn đám đuối. Tại đám cưới, Phó Trạch Nhất đã chuẩn bị cho Cảnh Chi Hạ một đoạn ghi âm. Không ngờ đó lại là đoạn nói chuyện mà Cảnh Chi Hạ đã kể cho Lâm. Cảnh Chi Hạ mãi mãi chỉ yêu Phó Trạch Nhất, luôn luôn chỉ là Phó Trạch Nhất. Mọi người tại hiện trường đều thấy điều này rất thú vị. Cảnh Chi Hạ thì xấu hổ đến mức muốn tìm một lỗ nào đó để trốn vào. Hai người hạnh phúc ôm chặt và hôn nhau thắm thiết. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.